còn Trương Dịch cuối cùng cũng có thể dành thời gian về nghỉ ngơi một chút. Khi trở về biệt thự Hemingway, hai cô hầu gái song sinh Nặc Nặc và Y Y với vẻ mặt buồn bã vây quanh, nước mắt lưng tròng mách tội. Chủ nhân, hu hu, sao lần này ngài đi lâu như vậy mà không về, có phải ngài không cần Nặc Nặc nữa không? Chủ nhân, có phải Y Y làm chưa đủ tốt không? Vì vậy ngài mới ra ngoài tìm người phụ nữ khác. Hai cô hầu gái hồng hào, giống như ba ba đều chỉ mới 18 tuổi. Trương Dịch thường ngày rất cưng chiều họ, khiến họ cảm thấy ấm áp, vì vậy lúc này họ đều đặc biệt dựa dẫm vào Trương Dịch. Chỉ là, trong thời gian Trương Dịch không có ở đó, mặc dù họ nhớ nhung nhưng vẫn ghi nhớ rõ thân phận hầu gái của mình, vì vậy không dám làm phiền. Đến khi Trương Dịch trở về, họ mới lập tức đến nũng nịu. Trương Dịch cười xoa đầu hai cô hầu gái, ha ha, đều là chuyện làm ăn, đàn ông mà, phải lấy sự nghiệp làm trọng. Chuyện của ba ba tạm thời không cần nói cho họ biết. Hai cô hầu gái ngoan ngoãn giúp Trương Dịch cởi áo khoác và giày. Y Y mặt đỏ nói, chủ nhân, trời đã tối rồi. Ngài ăn cơm trước, tắm trước hay nghỉ ngơi trước? Vì vậy, Trương Dịch ôm họ, lại vui vẻ ấm áp một lúc. Tình hình kinh doanh của Tao Bao rất tốt, Trương Dịch cũng không có gì phải lo lắng nhiều về chuyện làm ăn. Vài người phụ nữ bên cạnh hắn, mỗi người đều có việc riêng, không gây thêm bất kỳ phiền phức nào cho hắn. Tô Minh Ngọc là một người nghiện công việc, mỗi ngày đều bận rộn xử lý các công việc lớn nhỏ của tập đoàn. Vương Khải Ly được bổ nhiệm làm giám đốc bộ phận thiết kế của Tao Bao, càng bận rộn không sao tả xiết, còn ba ba cũng đắm chìm trong thế giới âm nhạc. Vì vậy, Trương Dịch hiếm khi được nhàn rỗi. Ở nhà trêu chọc các cô hầu gái, thỉnh thoảng nhớ đến mấy người phụ nữ của mình thì đi tìm họ ân ái một phen. Do kỹ năng mới mà hệ thống thưởng là tâm kinh thuần dương, khiến năng lực của hắn cũng tăng lên rất nhiều, mỗi lần đều khiến mấy người phụ nữ mệt mỏi không chịu nổi. May mà Trương Dịch đều luân phiên đến, nếu không thì lâu dần, ngay cả ba ba tràn đầy năng lượng nhất cũng sẽ bị suy thận. Sáng hôm đó, Trương Dịch mặc đồ ngủ ăn sáng xong, nằm trên chiếc ghế sofa nhập khẩu khổng lồ của Tây Ban Nha trong phòng khách và bật tivi. Kênh tin tức buổi sáng đột nhiên phát một tin tức thú vị. Theo thông báo của Bộ Thương mại vào rạng sáng hôm nay, sẽ tiến hành kiểm dịch nghiêm ngặt đối với 71 loại hàng hóa nhập khẩu từ Úc, dưới đây là danh mục hàng hóa. Khi Trương Dịch nhìn thấy tin tức này, hắn cười nói với hai cô hầu gái, 2 năm qua, Úc luôn gây chuyện, rõ ràng Hoa Hạ là cha nuôi vàng của họ nhưng họ lại không biết cách làm cha vui lòng. Bây giờ cha tức giận rồi, không cho con ăn nữa, những người này phải khóc mất. Nặc Nặc và Y Y cũng cười. Chủ nhân nói đúng. Tôi cũng nghĩ vậy. Trương Dịch cười cười, đột nhiên cảm thấy có gì đó không ổn. Úc, có vẻ như có liên quan đến tập đoàn của hắn. Nghĩ như vậy, những tài liệu thương mại về tập đoàn Thịnh Thế trong đầu hắn lập tức hiện ra. Trương Dịch liếc nhìn TV, trên đó đang phát danh mục hàng hóa sẽ bị đưa vào danh sách. Hắn vội nhấn nút tạm dừng, xem kỹ lại một lần. Nhìn xong, hắn lập tức xoa trán bất lực, cười khổ. Tôi đã nói rồi mà, dù sao cũng sẽ có ảnh hưởng. Trong số các hoạt động kinh doanh ngoại tuyến của tập đoàn Thịnh Thế, có 2 ngành công nghiệp trụ cột, thứ nhất là bất động sản Thịnh Thế, thứ hai là Thịnh Thế Tử nghiệp. Còn Thịnh Thế Tử nghiệp, hoạt động kinh doanh chính là rượu vang, trong đó phần lớn hàng hóa được mua từ Úc. Vì vậy, lần hạn chế nhập khẩu rượu vang đột ngột này chắc chắn là một đòn giáng mạnh vào Thịnh Thế Tử nghiệp. Thấy Trương Dịch xoa mày cười khổ, hai cô hầu gái lập tức quan tâm hỏi, chủ nhân, ngài sao vậy? Trương Dịch cúi đầu nhìn, quả nhiên là chị em sinh đôi, ngay cả động tác và biểu cảm cũng có thể đồng bộ, trông rất đáng yêu. Không có vấn đề gì lớn. Trương Dịch xua tay. Nhưng hoạt động kinh doanh của Thịnh Thế Tử nghiệp có lẽ sẽ bị ảnh hưởng rất lớn. Thôi bỏ đi, chuyện này cũng không có cách nào, để lão Lục tự đau đầu đi. Trương Dịch cũng rất thẳng thắn, như thể Thịnh Thế Tử nghiệp không phải là bộ phận sự nghiệp của hắn vậy. Nặc Nặc và Y Y nghe vậy cũng căng thẳng. Chủ nhân, Thịnh Thế Tử nghiệp rất nổi tiếng ở Hoa Hạ. Nếu bị ảnh hưởng thì tài sản của ngài không phải cũng bị ảnh hưởng lớn sao? Trương Dịch gật đầu, sẽ có một chút ảnh hưởng nhưng không sao. Hắn không phải không muốn quản chuyện này, mà là về mảng bán rượu, phó tổng giám đốc phụ trách của Thịnh Thế Tử nghiệp, Lục Đạt Khai mới là người chuyên nghiệp. Mặt khác, hắn cũng không thực sự quan tâm đến mảng kinh doanh ngoại tuyến này. Bởi vì với sự phát triển của Tao Bao, sớm muộn gì mảng kinh doanh này cũng sẽ trở thành em út. Giữ lại chỉ để bố trí tốt hơn sau này mà thôi. Còn về khoản lỗ, có thể lỗ vài chục tỷ, nói thật, hắn cũng không quan tâm lắm. Số tiền nhỏ như vậy, chỉ cần Tao Bao hoàn thành bố trí vài ngày là kiếm lại được. Gặp chuyện đừng hoảng, rồi sẽ có cách giải quyết. Hắn rất bình tĩnh ngáp một cái, sau đó đưa tay ôm hai cô hầu gái vào lòng. Cho tôi mượn một chiếc gối ôm, để tôi xoa bóp một chút. Khác với sự bình tĩnh của Trương Dịch, hai tập đoàn lớn ở thành phố Thiên Hải,
Tập đoàn Thịnh Thế và tập đoàn Vinh Tín đã có phản ứng vô cùng mạnh mẽ đối với lệnh hạn chế nhập khẩu rượu vang Úc đột ngột xuất hiện lần này. Lục Đạt Khai thậm chí còn không có khẩu vị ăn sáng sớm đã đến tập đoàn, sau đó triệu tập tất cả các giám đốc cấp cao trong bộ phận sự nghiệp của mình họp. Hiện tại không thể mua được rượu từ Úc nữa, 50% rượu của bộ phận chúng ta đều nhập từ Úc. Nếu chuỗi cung ứng này bị cắt đứt, thị trường của chúng ta sẽ nhanh chóng thu hẹp. Vì vậy, chúng ta phải nhanh chóng tìm ra cách giải quyết vấn đề này. Lục Đạt Khai nói rất kích động. Các giám đốc cấp cao bên dưới cũng mặt mày xanh mét, rõ ràng cuộc khủng hoảng đột ngột xuất hiện lần này khiến họ bối rối, đầy cảm giác khủng hoảng. Việc cấm nhập khẩu toàn bộ các loại rượu vang như thế này là lần đầu tiên trong lịch sử. Vì vậy, không ai có kinh nghiệm về phương diện này, càng không biết phải đối mặt như thế nào. Chúng ta đã mất mười mấy năm để xây dựng thị trường, tuyệt đối không thể dễ dàng từ bỏ. Tôi đề nghị dùng rượu vang của châu Mỹ và châu Âu để thay thế. Một giám đốc công ty con lên tiếng, vô dụng. Một giám đốc công ty con ngoài 40 tuổi ngồi ở hàng ghế trước lắc đầu bất lực. Tập đoàn chúng ta chỉ kinh doanh rượu được mười mấy năm, thị trường không rộng như vậy. Hơn nữa, từ trước đến nay, Thịnh Thế Tử nghiệp chủ yếu kinh doanh rượu vang Úc. Có thể nói, chúng ta là đại lý lớn nhất của Úc tại Hoa Hạ. Rượu vang của châu Mỹ về chất lượng thì không ổn, không đủ sức chống đỡ thị trường cao cấp. Có người bên cạnh sốt ruột hỏi, vậy chúng ta sang châu Âu lấy hàng. Chất lượng rượu vang của châu Âu chắc chắn được đảm bảo, đặc biệt là rượu vang của Pháp. Cho dù phải tốn thêm tiền, chúng ta cũng phải giữ vững thị trường hiện tại. Ít nhất là bây giờ dù không kiếm được tiền nhưng thị trường vẫn được bảo toàn, sau này vẫn có cơ hội lật ngược tình thế. Ai mà không biết rượu vang Pháp là ngon nhất. Người quản lý đó phản bác lớn tiếng, nhưng các anh chưa từng kinh doanh rượu của châu Âu nên không biết đâu. Những vùng sản xuất rượu tốt nhất của Pháp, Bordeaux và Burgundy, rượu của họ bán sang Hoa Hạ, về cơ bản đều bị các đại lý khác chia sạch rồi. Lục Đạt Khai cau mày, cả văn phòng tràn ngập bầu không khí kiềm nén. Đối với người bình thường, trừng phạt kinh tế là chuyện rất hả hê. Nhưng đối với họ, đây lại là chuyện tồi tệ đến mức có thể mất đi bát cơm trong tay. Bây giờ chỉ có thể bỏ tiền ra mua hàng từ tay các đại lý khác. Cho dù giá cao hơn một chút, thậm chí chúng ta bán giá gốc, không tính công, cũng phải duy trì thị trường. Lục Đạt Khai dứt khoát nói. Tất cả các giám đốc cấp cao của Thịnh Thế Tử nghiệp đều kinh ngạc. Nếu như vậy, cấp trên có đồng ý không? Hơn nữa, như vậy chẳng phải chúng ta làm không công sao? Nhiều người đều lộ vẻ nghi ngờ. Nếu làm như vậy thì tiền hoa hồng sau này của họ sẽ bị giảm đi rất nhiều. Tiền thật sự biến mất khỏi bảng lương, họ không vui vẻ gì. Lục Đạt Khai vội vàng an ủi, các anh yên tâm. Tôi sẽ bàn bạc vấn đề tổn thất này với Tổng Giám đốc Tô, sẽ không để các anh phải chịu thiệt. Cuộc khủng hoảng này sẽ qua thôi, chỉ cần thị trường còn, sau này vẫn có cơ hội lật ngược tình thế. Nhớ nhé, khủng hoảng chỉ là tạm thời, trước tiên chúng ta phải vượt qua cửa ải này. Sau khi nghe Lục Đạt Khai đảm bảo, các giám đốc cấp cao của Thịnh Thế Tử nghiệp vẫn rất lo lắng nhưng may là Lục Đạt Khai đã hứa sẽ không ảnh hưởng đến tiền hoa hồng của họ nên họ mới yên tâm hơn một chút. Dù sao thì tiền hoa hồng của họ được tính dựa trên cả doanh số và tỷ suất lợi nhuận, nếu vẫn tính theo cách tính trước đây thì mọi người chỉ có thể nhận lương cơ bản, bởi vì chắc chắn là tháng nào cũng lỗ. Sau khi an ủi xong nhân viên dưới quyền, Lục Đạt Khai trở về văn phòng của mình. Ông ta cởi áo khoác, vẻ mặt nghiêm trọng cầm lấy cốc giữ nhiệt bên cạnh, uống một ngụm lớn, làm ẩm đôi môi khô nớt. Sau đó, ông ta cầm điện thoại lên, bắt đầu gọi cho người phụ trách dự án rượu của tập đoàn Vinh Tín. Khác với tình hình căng thẳng ở tập đoàn Thịnh Thế, ở tập đoàn Vinh Tín, từ chủ tịch Hàn Vũ Nặc trở xuống, toàn bộ bộ phận dự án rượu đều vô cùng phấn khích. Họ và tập đoàn Thịnh Thế đều là những tập đoàn dân sinh liên quan đến nhiều lĩnh vực, vì vậy ngành rượu cũng là một lĩnh vực mà họ tham gia. Không, có lẽ không nên nói là tham gia, mà nên nói rằng rượu là một trong những ngành kinh doanh chính của tập đoàn Vinh Tín. Là một tập đoàn khởi nghiệp từ lĩnh vực ẩm thực, tập đoàn Vinh Tín đã sớm triển khai kinh doanh rượu để thuận tiện phục vụ cho ngành ẩm thực. Không giống như tập đoàn Thịnh Thế có thâm niên ít hơn, họ đã kinh doanh lâu hơn và cũng tham gia vào nhiều loại rượu hơn. Tuy nhiên, sau đó, do rượu vang đỏ Úc nhập khẩu ồ ạt, khiến tập đoàn Thịnh Thế vượt lên dẫn trước, ngang hàng với họ. Hiện tại, vùng sản xuất rượu vang đỏ chính của tập đoàn Thịnh Thế đã bị ảnh hưởng nghiêm trọng, đối với tập đoàn Vinh Tín mà nói, đây tuyệt đối là một tin tốt như trời ban. Hội đồng quản trị, hôm nay các cổ đông lớn đều tụ họp tại đây, thảo luận về vấn đề chiến lược phát triển rượu của tập đoàn trong thời gian tới. Nếu có thể nắm bắt được cơ hội này, chiếm lĩnh thị trường tỉnh Giang Nam, giá trị thị trường của họ sẽ tăng ít nhất 20%. Hàn Vũ Nặc ngồi cao trên ghế chủ tịch, bộ vest màu tím gợi cảm được may riêng, không ngần ngại để lộ chiếc áo sơ mi trắng muốt, phần ren đen của đồ lót hiện rõ nhưng cô ta không hề để ý. Điều này khiến nhiều cổ đông năm 60 tuổi xung quanh phải nuốt nước bọt, không thể rời mắt. Tốt,
Tốt lắm, tôi đã biết chuyện này rồi nhưng đây là chuyện trọng đại, tôi phải thận trọng báo cáo với chủ tịch, anh chờ tin của tôi nhé. Người bên cạnh Hàn Vũ Nặc chính là phó chủ tịch tập đoàn Vinh Tín Lý Xuân Minh, ông ta là một ông già hói đầu, lùn và béo, đồng thời cũng là người phụ trách dự án rượu. Gác máy, Lý Xuân Minh cười nói với Hàn Vũ Nặc, vừa rồi là điện thoại của Lục Đạt Khai của tập đoàn Thịnh Thế. Hắn ta muốn chúng ta chuyển nhượng một phần nguồn hàng ở châu Âu cho họ. Nói là có thể cho chúng ta 10% lợi nhuận. Ồ, ôi, 10% lợi nhuận ư, vậy chẳng phải họ làm không công sao? Xem ra họ đã sốt ruột rồi, ha ha ha, tốt, tốt lắm. Vậy chẳng phải chúng ta chẳng cần làm gì cũng có thể kiếm được hàng chục tỷ sao, thật tuyệt. Các cổ đông của tập đoàn Vinh Tín cười lớn vui vẻ. Họ nắm giữ thị phần rất cao đối với rượu vang đỏ ở thị trường châu Âu. Xét cho cùng, nơi tiêu thụ rượu vang đỏ ở Hoa Hạ chủ yếu là ở miền Nam. Và ở miền Nam, chủ yếu là các khu vực kinh tế phát triển xung quanh thành phố Thiên Hải. Vì vậy, thị phần rượu vang đỏ của tập đoàn Vinh Tín rất cao. Nếu tập đoàn Thịnh Thế muốn bù đắp vào khoảng trống của rượu vang đỏ Úc, có thể nói rằng trong thời gian ngắn, chỉ có tập đoàn Vinh Tín mới có thể ra tay giúp đỡ họ. Các cổ đông của tập đoàn Vinh Tín vui mừng khôn xiết. Là đối thủ lâu năm, tập đoàn Thịnh Thế lại tự dưng tặng tiền cho họ tiêu, tất nhiên họ vui rồi. Xét cho cùng, nếu tự mình làm thì lợi nhuận gộp thường chỉ có 18 đến 20%. Trừ đi một số chi phí, có thể đạt được lợi nhuận 10% là khá tốt rồi. Nhưng Lục Đạt Khai lại nghiến răng, trực tiếp đưa cho họ 10% lợi nhuận để yêu cầu họ chuyển nhượng. Tức là họ chẳng cần làm gì, cũng không cần mạo hiểm gì, có thể trực tiếp nhận tiền. Nói trắng ra, sau này Thịnh Thế Tử Nghiệp chẳng khác gì làm công cho họ. Lý Xuân Minh cười nói, Lục Đạt Khai này cũng đủ tàn nhẫn, để giữ thị trường mà đến cả quần lót cũng không cần. Chỉ là làm như vậy chẳng khác nào uống thuốc độc giải khát, không biết họ có thể chống đỡ đến khi thị trường khởi sắc không. Một khi chính sách của chính phủ đã ban hành, không ai có thể đảm bảo được khi nào sẽ được gỡ bỏ. Lỡ như rượu vang đỏ của Úc mãi không nhập khẩu được thì Thịnh Thế Tử Nghiệp sẽ lỗ ít nhất hàng chục tỷ mỗi năm, đến lúc đó chắc chắn sẽ phá sản. Nghe vậy, đôi môi đỏ thắm của Hàn Vũ Nặc nở một nụ cười chế giễu. Nhưng nếu chúng ta không chuyển nhượng cho họ, trực tiếp để thương hiệu của họ biến mất khỏi thị trường miền Nam, chẳng phải tốt hơn sao? Câu nói này vừa thốt ra, cả hội đồng quản trị đều im lặng. Nếu tập đoàn Vinh Tín không ra tay giúp đỡ vào lúc này, tập đoàn Thịnh Thế sẽ không thể bổ sung nguồn hàng thì thị trường của họ nhiều nhất là 1 tháng nữa sẽ thu hẹp đáng kể, các cửa hàng sẽ phải đóng cửa hết. Nhưng làm ăn thì có gì là sống chết với nhau. Mọi người đều muốn kiếm tiền chứ không phải thù hằn cá nhân. Nếu có thể đôi bên cùng có lợi thì đó là tốt nhất. Cung cấp rượu cho tập đoàn Thịnh Thế, họ sẽ kiếm được hàng chục tỷ mà không cần làm gì. Không cung cấp cho tập đoàn Thịnh Thế, họ sẽ không nhận được số tiền này, còn kết thù với tập đoàn Thịnh Thế, nhưng Thịnh Thế Tử Nghiệp cũng sẽ phá sản. Nói cách khác, Hàn Vũ Nặc chọn cách giết địch 1000 tự tổn hại 800, không sáng suốt. Hàn Vũ Nặc nhìn ra suy nghĩ của những cổ đông này, cô ta mỉm cười, từ từ cởi chiếc áo vest rộng thùng thình của mình ra, để lộ chiếc váy hở vai quyến rũ bên trong. Cả văn phòng như đột nhiên xuất hiện một mùi hương quyến rũ, khiến người ta không thể cưỡng lại. Hàng chục tỷ thì là cái gì? Nếu tập đoàn Thịnh Thế hồi phục, họ vẫn sẽ là mối họa lớn của chúng ta. Nhưng nếu có thể nắm bắt được cơ hội này, khiến họ hoàn toàn phá sản. Mặc dù trong thời gian ngắn sẽ không thấy hiệu quả gì nhưng xét về lâu dài thì chắc chắn là điều tốt. Cô ta nằm trên bàn một cách quyến rũ, ánh mắt mê hoặc lướt qua từng cổ đông. Hơn nữa, khi họ không còn nguồn hàng, rượu của chúng ta chắc chắn sẽ bán chạy. Đây là cơ hội tuyệt vời để chiếm lĩnh thị trường miền Nam, các anh không động lòng sao? Một nhóm cổ đông nhìn nhau, trong lòng cũng bắt đầu cân nhắc. Hai cách làm đều có ưu nhược điểm, không ai nói rõ được cách nào phù hợp hơn. Ngay lúc này, Phó Chủ tịch Lý Xuân Minh đột nhiên giơ tay phát biểu, tôi ủng hộ 100% ý kiến của Chủ tịch. Mọi người đừng để lợi ích trước mắt làm mờ mắt. Để tập đoàn Vinh Tín của chúng ta có thể hoàn toàn chiếm lĩnh thị trường rượu miền Nam trong tương lai thì việc đánh bại Thịnh Thế Tử Nghiệp mới là lựa chọn sáng suốt nhất. Ngay khi Lý Xuân Minh vừa bày tỏ quan điểm, những người cùng phe với ông ta cũng lần lượt lên tiếng ủng hộ. Đúng vậy, chúng tôi cũng ủng hộ ý kiến của Chủ tịch. Phải thừa nước đục thả câu, thương trường như chiến trường, không thể cho họ cơ hội thở dốc. Những người khác nhìn Lý Xuân Minh với vẻ khinh bỉ, trong lòng thầm mắng, con chó liếm này. Nhưng thấy Hàn Vũ Nặc và Lý Xuân Minh đã đạt được sự đồng thuận, mọi người cũng chỉ có thể lựa chọn ủng hộ Hàn Vũ Nặc. Được rồi, sau này tôi sẽ đích thân liên lạc với Chủ tịch tập đoàn Thịnh Thế. Trừ khi hắn ta đồng ý chuyển nhượng nhiều lợi ích hơn cho chúng ta mới cân nhắc cứu hắn ta. Nếu không, chúng ta sẽ thực hiện theo nghị quyết hôm nay. Cô ta cười rất đẹp nhưng lại khiến người ta có cảm giác hơi nguy hiểm. Trương Dịch, đồ khốn nạn, anh cứ chờ đấy. Hàn Vũ Nặc thầm nói trong lòng.
Cứ nghĩ đến lần trước hắn đã đối xử thô lỗ với mình, còn đánh em trai mà cô yêu thương là Hàn Xuân Lôi vào viện, Hàn Vũ Nặc lại thấy đầy lửa giận. Đừng bao giờ đắc tội với phụ nữ, nếu không cô ta có thể sẽ nhớ anh cả đời. Biến cố bất ngờ trong ngành rượu bia đã giáng một đòn rất mạnh vào Thịnh Thế Tử Nghiệp trực thuộc tập đoàn Thịnh Thế. Phó tổng giám đốc phụ trách dự án Thịnh Thế Tử Nghiệp Lục Đạt Khai sau khi liên lạc với Lý Xuân Minh, người phụ trách mảng rượu bia của tập đoàn Vinh Tín, vẫn cảm thấy không yên tâm, vừa lo lắng chờ đợi kết quả, vừa đi tìm Tô Minh Ngọc. Tổng giám đốc Tô, lần này là chuyện ảnh hưởng đến sự tồn vong của Thịnh Thế Tử Nghiệp. Không biết bên cô có thể thay mặt tập đoàn liên lạc với tập đoàn Vinh Tín không, để bên đó chuyển nhượng rượu cho chúng ta không? Lục Đạt Khai vô cùng căng thẳng nói với Tô Minh Ngọc. Hiện tại thái độ của Lý Xuân Minh vẫn chưa rõ ràng, hiển nhiên là đối phương chưa đưa ra quyết định. Mặc dù đây là thủ đoạn thương mại rất thường dùng nhưng Thịnh Thế Tử Nghiệp hiện tại không thể trì hoãn. Rượu trong kho chỉ có từng ấy, một khi bán hết, toàn bộ thị trường của họ sẽ sụp đổ. Tô Minh Ngọc nghe báo cáo của Lục Đạt Khai cũng hơi nhíu mày. Khuôn mặt xinh đẹp cùng khí chất như nữ hoàng, ngay cả khi nhíu mày cũng khiến người ta cảm thấy rất áp lực. Tập đoàn không thể nhượng bộ thêm bất cứ điều gì nữa. Anh đã đề xuất sẽ đưa toàn bộ lợi nhuận cho tập đoàn Vinh Tín, vô tình gánh thêm chi phí nhân công của hơn 1.000 nhân viên Thịnh Thế Tử Nghiệp của chúng ta. Đây đã là giới hạn. Nếu bên anh không thương lượng được, tôi không thể bù đắp cho các anh từ các chuỗi ngành khác. Tô Minh Ngọc cũng biết tình hình lúc này rất cấp bách. Nhưng Thịnh Thế Tử Nghiệp có lớn đến đâu cũng không lớn bằng Tao Bao. Bây giờ toàn bộ tâm sức của cô đều dồn vào việc xây dựng đế chế thương mại điện tử siêu cấp này. Thực ra đối với các hoạt động kinh doanh truyền thống ngoại tuyến, cô đã bắt đầu dần dần trao quyền cho cấp dưới tự quản lý. Dù sao Thịnh Thế Tử Nghiệp và Thịnh Thế Địa Ốc đều có lịch sử hàng chục năm, chuỗi ngành tương đối ổn định. Trừ khi gặp phải chuyện lớn, nếu không cô không cần can thiệp quá nhiều. Còn bây giờ, biến động lớn của Thịnh Thế Tử Nghiệp chính là lay động đến nền tảng của dự án này. Nếu muốn bù đắp phần tổn thất này, nhất định phải trả giá rất lớn. Vì vậy, Tô Minh Ngọc rất dứt khoát. Để các anh kinh doanh lỗ vốn là giới hạn mà tôi có thể chịu đựng. Nhưng sẽ không vì các anh mà làm tổn hại đến lợi ích của các ngành khác. Dù sao thì hiện tại cả Thịnh Thế Địa Ốc và Tao Bao đều rất ổn định. Không cần thiết phải vì một Thịnh Thế Tử Nghiệp mà kéo theo các dự án khác. Huống hồ có hiệu quả hay không, cũng không ai biết rõ. Nhưng Tổng Giám đốc Tô, những năm qua Thịnh Thế Tử Nghiệp của chúng tôi đã mang lại rất nhiều lợi ích cho tập đoàn, cô không thể trơ mắt nhìn nó sụp đổ chứ. Lục Đạt Khai lo lắng cầu xin. Tô Minh Ngọc nghe vậy, từ từ dựa vào ghế sofa, ngước đôi mắt xinh đẹp nhìn ông ta. Tổng Giám đốc Lục, xin anh nhớ kỹ, chúng ta đều là thương nhân, mà bản chất của thương nhân là theo đuổi lợi ích. Tôi sẽ không vì sự huy hoàng trong quá khứ của Thịnh Thế Tử Nghiệp mà mạo hiểm lớn như vậy. Cô lắc đầu, đây là kết quả của sự can thiệp của chính quyền, đã vượt quá khả năng của chúng ta. Nếu tập đoàn Vinh Tín không thể chấp nhận các điều kiện chúng ta đưa ra, anh chỉ có thể thu hẹp thị trường, hoặc chuyển đổi kịp thời, kinh doanh các loại rượu bia khác. Lục Đạt Khai thất vọng, còn muốn nói gì đó nhưng Tô Minh Ngọc đã lạnh lùng nói, được rồi, anh xuống trước đi, tôi còn có việc khác phải làm. Ông ta im lặng, trong lòng dâng lên ngọn lửa giận dữ không thể kiềm chế. Nhưng rất nhanh, ngọn lửa này đã tắt ngúm. Đúng vậy, Thịnh Thế Tử Nghiệp là do ông ta một tay gây dựng nên, liên quan đến lợi ích của ông ta. Nhưng đối với tập đoàn, không thể đầu tư một khoản tiền lớn vào một ngành không rõ tương lai. Dù sao thì lúc này, ai cũng biết Tao Bao mới là đứa con cưng của tập đoàn. Còn dự án truyền thống của ông ta, có thể duy trì hoạt động là tốt lắm rồi, căn bản không thể trông chờ vào việc nhận được khoản đầu tư lớn. Lúc này, Lục Đạt Khai chỉ có thể ôm một tia hy vọng cuối cùng. Đó là tập đoàn Vinh Tín có thể chấp nhận các điều kiện ông ta đưa ra, đồng ý lấy lãi 10%, phân phối một phần rượu vang châu U cho họ. Rời khỏi văn phòng của Tô Minh Ngọc, Lục Đạt Khai mặt mày u ám bước vào thang máy. Lúc này, điện thoại đột nhiên reo lên. Ông ta cầm điện thoại lên xem, lập tức phấn khích bắt máy, vì màn hình điện thoại hiển thị là Phó Chủ tịch Tập đoàn Vinh Tín, người phụ trách dự án rượu bia Lý Xuân Minh gọi đến. Alo, Giám đốc Lý, vừa nãy tôi nói với ông chuyện đó, ông xem. Nụ cười của Lục Đạt Khai có phần nịnh nọt nhưng khoảnh khắc sau, nụ cười trên mặt ông ta cứng đờ. Xin lỗi nhé, Tổng Giám đốc Lục, đề xuất này của các anh tuy rất tốt nhưng năm nay nguồn hàng của Tập đoàn Vinh Tín chúng tôi cũng rất căng thẳng. Anh biết đấy, năm nay mưa ở châu U không tốt, nho giảm sản lượng rất nhiều. Ôi, chúng tôi cũng rất khó khăn. Vì vậy, lần này chúng tôi không thể giúp được gì rồi. À nhưng anh có thể tìm các công ty khác giúp đỡ mà. Một số công ty rượu vang ở phía Nam có rất nhiều hàng tồn kho. Trán Lục Đạt Khai toàn là mồ hôi lạnh. Giám đốc Lý, ông đừng đùa với tôi chứ. Ông nói đến mấy công ty ở Bordeaux đó sao? Họ chủ yếu kinh doanh rượu vang châu U, cũng luôn là đối thủ cạnh tranh trên thị trường của chúng tôi, căn bản không thể nhường cho chúng tôi được.
Vài công ty mà Lý Xuân Minh nói đến có quy mô không cùng cấp độ với Thịnh Thế và tập đoàn Vinh Tín. Rượu bia của họ tự bán còn dư, chuyển nhượng cho tập đoàn Thịnh Thế chẳng khác nào muối bỏ bể. Ôi, chúng tôi cũng không có cách nào khác, vậy thì cứ nói vậy đi, tôi còn có việc, lần sau nói chuyện tiếp nhé. Giám đốc Lý, đừng, giám đốc Lý, chúng ta nói chuyện tiếp đi. Ông có yêu cầu gì cứ nêu ra, chúng tôi nhất định sẽ cố gắng đáp ứng, những chuyện khác có thể thương lượng. Lục Đạt Khai vội vàng đến toát mồ hôi hột. Ha ha, chuyện này tôi không quyết định được, đó là ý của chủ tịch tập đoàn chúng tôi. Nhưng với tư cách là bạn cũ, tôi có thể nhắc nhở anh một chút. Để chủ tịch của các anh là ông Trương Dịch đến nói chuyện, có lẽ sẽ hiệu quả hơn anh đấy. Nói xong, Lý Xuân Minh cúp điện thoại. Lục Đạt Khai nghe thấy tiếng tút tút trong điện thoại, cả người như mất hết sức lực, tuổi đã ngoài 50, thân hình béo mập ngã vật xuống sàn thang máy, khó khăn dựa vào tay vịn. Chủ tịch Trương Dịch, ôi! Khuôn mặt ông ta đầy vẻ cay đắng, trong mắt lóe lên tia hy vọng duy nhất. Trương Dịch từng đích thân nói rằng, ý kiến của Tô Minh Ngọc chính là ý kiến của hắn. Bây giờ Tô Minh Ngọc đã từ chối yêu cầu của ông ta, vậy Trương Dịch còn đồng ý giúp cứu vãn Thịnh Thế Tử Nghiệp không? Nhưng dù thế nào đi nữa, đây cũng là hy vọng cuối cùng của ông ta. Lục Đạt Khai mở danh bạ, số liên lạc được đánh dấu sao đặc biệt ở vị trí đầu tiên chính là của Trương Dịch. Ông ta nghiến răng, bấm số điện thoại của Trương Dịch. Sau 5-6 giây, cuối cùng điện thoại cũng được kết nối. Alo, chủ tịch, tôi là phó chủ tịch phụ trách Thịnh Thế Tử Nghiệp, Lục Đạt Khai đây, anh còn nhớ tôi không? Ồ, là tổng giám đốc Lục à, lâu rồi không gặp. Thế nào, hôm nay cảm thấy thế nào? Trong giọng nói của Trương Dịch mang theo chút ý cười. Lục Đạt Khai tìm mình để làm gì, hắn đương nhiên biết rõ. Lục Đạt Khai lúc này đã gần như tuyệt vọng, bất đắc dĩ, chỉ có thể tự mình gọi điện liên lạc với Trương Dịch. Bởi vì Trương Dịch từng nói, trừ khi có chuyện gấp 10 vạn lần, nếu không thì đừng tùy tiện tìm hắn. Bây giờ đối với Lục Đạt Khai mà nói, chẳng phải là thời khắc sống còn sao. Chủ tịch, bây giờ tôi sắp phát điên rồi, ông phải nghĩ cách cứu Thịnh Thế Tử Nghiệp của chúng tôi. Nếu không, thị trường của chúng tôi sẽ hoàn toàn thu hẹp. Thịnh Thế Tử Nghiệp cũng sẽ từ nhà phân phối rượu bia hàng đầu trong nước trở thành một công ty nhỏ trong khu vực. Lục Đạt Khai khóc lóc kể lể. À, tôi biết rồi, anh đừng vội, đợi một lát tôi sẽ đến tập đoàn một chuyến, lúc đó chúng ta sẽ nói chuyện chi tiết. Giọng điệu của Trương Dịch rất bình tĩnh, không hề có chút lo lắng nào. Nghe vào tai Lục Đạt Khai, lập tức khiến ông ta cảm thấy trái tim đang treo lơ lửng được hạ xuống không ít. Mặc dù bây giờ ông ta không biết phải phá vỡ thế cục này như thế nào, tập đoàn Vinh Tín có năng lực giúp đỡ họ nhất, thà không nhận khoản lợi nhuận 10 mấy tỷ một năm cũng muốn dồn họ vào đường cùng. Nhưng nếu Trương Dịch chịu đích thân đến, ông ta cảm thấy có hy vọng. Dù sao thì, đó chính là người đã chém ra một con đường máu trong môi trường thương mại điện tử mà không ai coi trọng, dám đấu tay đôi với Amazon. Hắn nhất định sẽ có cách. Lục Đạt Khai trong lòng kiên định nghĩ như vậy, nhưng cũng có chút cảm giác như đang ôm lấy sợi rơm cứu mạng cuối cùng. Còn về phía trang viên Hemingway, Trương Dịch nằm dài trên ban công tắm nắng, hai cô hầu gái mặc bikini ngoan ngoãn quỳ bên cạnh, đưa cho hắn trái cây và đồ uống. Sau khi cúp điện thoại, Trương Dịch nhếch mép. Tôi còn tưởng các cô có thể giải quyết được chứ. Không ngờ, Lục Đạt Khai lão làng như vậy mà cũng sốt ruột thế. Xem ra thực sự là đến thời khắc nguy cấp rồi. Lục Đạt Khai lăn lộn trên thương trường hơn 30 năm, trong ngành rượu cũng là một ông lớn có tiếng nói. Ngay cả ông ta cũng cảm thấy khó khăn, chắc chắn là vấn đề liên quan đến sự sống còn. Nhưng Trương Dịch cũng không quá vội vàng, bởi vì có những lúc gặp rắc rối không thể hoảng loạn, càng hoảng loạn thì càng dễ mắc sai lầm. Chuyện cụ thể thế nào, phải đến tập đoàn tìm hiểu tận nơi mới được. Hắn vẫn chưa rõ ngọn ngành sự việc, vì vậy phải tìm Lục Đạt Khai và Tô Minh Ngọc hỏi rõ. Chỉ khi biết được nguyên nhân của vấn đề ở đâu, mới có thể giải quyết ổn thỏa được. Hắn ngồi dậy khỏi ghế nằm, Nặc Nặc và Y Y vội hỏi, chủ nhân, ngài định đi đâu à? Trương Dịch véo nhẹ má hai cô, cười nói, đến tập đoàn một chuyến. Hai cô hầu gái nhìn nhau, cười khúc khích nói, vâng, chúng tôi sẽ thay đồ cho chủ nhân. Lúc này Trương Dịch chỉ mặc một chiếc quần đùi, vì vậy hắn được hai cô hầu gái phục vụ, đã mặc quần áo chỉnh tề. Lần này hắn mặc vest, là bộ vest thủ công do nhà thiết kế hàng đầu của Ý may, giày da làm từ da cá sấu sông Nin hoang dã. Bên trong từ áo sơ mi đến cà vạt, thậm chí cả quần lót, đều là những người thợ lành nghề may từng mũi chỉ. Ngoài việc vừa vặn hoàn hảo với vóc dáng, chất liệu cũng là loại tốt nhất trên thế giới. Một bộ như vậy có giá phải 300 triệu. Trong tủ quần áo của Trương Dịch có 10 bộ nhưng mỗi mùa hắn đều thay một bộ mới, bộ cũ thì vứt đi. Nếu có thời gian nào đó cơ thể béo lên một chút hoặc gầy đi một chút, để vừa vặn hoàn hảo với vóc dáng, hắn sẽ đặt may lại. Đúng rồi, Nặc Nặc Y Y,
Các cô giúp tôi tìm thêm một nhóm hầu gái nữa nhé. Trương Dịch mặc quần áo dưới sự phục vụ của hai cô hầu gái, tiện miệng nói. Nặc Nặc và Y Y nghe vậy, trong mắt thoáng hiện lên vẻ căng thẳng. Chủ nhân, là Nặc Nặc và Y Y làm không tốt chỗ nào sao ạ? Chúng tôi sẽ sửa ngay, chủ nhân đừng đuổi chúng tôi đi mà. Hai cô hầu gái lo lắng kéo áo Trương Dịch, trông như những chú chó nhỏ sắp bị bỏ rơi. Trương Dịch cười, xoa đầu họ. Ngốc ạ, sao tôi có thể đuổi các cô đi được? Các cô đều là những cô gái nhỏ đáng yêu của tôi mà. Chỉ là thỉnh thoảng tôi cũng sợ các cô quá mệt, muốn tìm thêm vài chị em để chia sẻ gánh nặng cho các cô. Hàn Tín điểm binh, càng đông càng tốt mà. Tôi là người rất bảo thủ, là người truyền thống, thích sự náo nhiệt của gia đình đông đúc. Các cô đi tìm thêm 10 mấy 20 cô gái nữa về cho tôi nhé. Trương Dịch cười chân thành. Lúc mới trở thành người giàu nhất thiên hải, hai cô hầu gái sinh đôi đáng yêu đã có thể thỏa mãn hắn. Nhưng dần dần, dục vọng của hắn cũng bắt đầu phình to, đột nhiên muốn sở hữu nhiều hơn. Mở hậu cung là dục vọng của hầu hết đàn ông, chỉ khác nhau ở chỗ có khả năng hay không mà thôi. Bây giờ Trương Dịch có tiền, chắc chắn phải hưởng thụ cuộc sống thật tốt. Hai cô hầu gái nghe xong, biết Trương Dịch sẽ không đuổi họ đi, lúc này mới thở phào nhẹ nhõm. Những ông chủ của các gia đình giàu có, đổi hầu gái thực sự rất thường xuyên. Thích cái mới ghét cái cũ là ưu điểm chung của đàn ông. Họ rất hiểu vị trí của mình, chính là hầu gái kiêm thú cưng của Trương Dịch nên không dám mơ tưởng độc chiếm tình yêu của Trương Dịch. Vì vậy, sau khi biết Trương Dịch sẽ không đuổi họ đi, họ lập tức cảm thấy vô cùng biết ơn. Xin chủ nhân yên tâm, chúng tôi nhất định sẽ tìm kiếm thật tốt. Nặc Nặc và Y Y đảm bảo. Họ đều là người xuất thân từ nghề này, quen biết không ít chị em. Người bình thường có thể không biết, ở Thiên Hải, đế chế tiền bạc xa hoa trụy lạc này, có biết bao cô gái xinh đẹp dáng người đẹp đẽ nối đuôi nhau lao tới, hy vọng có thể câu được một chàng rể quý, rồi thay đổi số phận. Chỉ là, phần lớn các cô gái đều lạc lối trong môi trường này. Cái gọi là mỹ nữ chỉ là vật phẩm tiêu hao không ngừng được sản sinh ra của thành phố này mà thôi. Nữ thần mà đàn ông bình thường khó gặp được, thực ra trong các câu lạc bộ lớn thì nhiều vô kể. Chỉ cần có tiền, họ có thể tìm được một nhóm lớn hầu gái chuyên nghiệp. Đợi đến khi có những chị em khác đến, tôi sẽ thăng chức cho hai người. Hai người chính là quản gia hầu gái. Trương Dịch cười ám muội với họ, tiến lại gần thì thầm bên tai, nhớ nhé, tôi chỉ cần trinh nữ. Nặc Nặc và Y Y mặt đỏ bừng, mặc dù chủ nhân rất hentai nhưng mỗi lần đều hentai một cách rất hùng hồn, ngược lại khiến người ta thấy rất bình thường. Tuy nhiên, mặc dù điều kiện hắn đưa ra có hơi khó khăn nhưng với điều kiện như biệt thự Hemingway, e rằng những cô gái đó sẽ tranh nhau để vào. Dù sao thì, chủ nhân mà họ hầu hạ cũng là một anh chàng đẹp trai, nhiều tiền nhiều của. Vâng, chủ nhân, những hầu gái bên cạnh ngài đương nhiên phải là hàng nguyên đai nguyên kiện rồi. Chúng tôi tuyệt đối sẽ không để ngài sử dụng hàng đã qua sử dụng. Y Y tinh quái nói. Trương Dịch hài lòng gật đầu. Tốt lắm, chuyện này giao cho hai người làm. Hắn mặc bộ vest đắt tiền bước ra khỏi cửa, cả người toát lên vẻ quý phái, thậm chí còn có phong thái hơn cả hoàng tử Anh. Lưu Tử Hào đã lái chiếc Pagani Huayra đến. Tử Hào, cậu ở nhà đi, tôi tự đi. Trương Dịch đuổi Lưu Tử Hào xuống xe, tự mình lên ghế lái. Lưu Tử Hào thì mặt như đưa đám, tôi còn muốn thử xem cảm giác lái chiếc xe 50 triệu tệ là như thế nào chứ. Trương Dịch thường ngày ra ngoài, trừ khi đến hộp đêm và công ty vệ sĩ mới thành lập, còn lại sẽ không mang theo Lưu Tử Hào. Bởi vì hắn thích tự lái xe, trong gara có hàng chục chiếc xe sang hàng đầu thế giới, nếu không tự mình lái thì còn ý nghĩa gì. Tài xế, đó là thứ mà người già mới cần. Lái chiếc Pagani duy nhất ở Thiên Hải lên đường, hưởng thụ ánh mắt ngưỡng mộ vô cùng của người đi đường và sự né tránh vội vã của các tài xế trên đường. Trương Dịch đến trước tòa nhà trụ sở chính của tập đoàn Thịnh Thế. Xe dừng ngay trước cửa lớn, bảo vệ thấy cảnh này, vốn định tiến lại ngăn cản nhưng sau khi nhìn thấy Trương Dịch thì lập tức lộ ra vẻ cung kính. Tổng giám đốc. Trương Dịch tiện tay ném chìa khóa qua, bảo vệ kích động ôm chìa khóa đi đỗ xe. Oa, là tổng giám đốc Trương Dịch. Tổng giám đốc, chào ngài. Sau khi bước vào tòa nhà tập đoàn, tất cả nhân viên đều kích động chào hỏi Trương Dịch. Trương Dịch gật đầu ôn hòa với họ, sau đó lên thang máy chuyên dụng của mình. Không lâu sau, hắn đã đến văn phòng của tổ dự án rượu Thịnh Thế. Lúc này, Lục Đạt Khai đang ở trong văn phòng của mình, lo lắng đến nỗi nhíu chặt cả lông mày. Một thông báo chính thức đã khiến tâm huyết mấy chục năm của ông ta suýt nữa bị hủy hoại. Đối với một người đàn ông trung niên hơn 50 tuổi mà nói, điều này chẳng khác gì sét đánh ngang tai. Nếu rượu Thịnh Thế phá sản, vậy thì chức phó tổng giám đốc phụ trách của ông ta cũng sẽ phá sản, sau này địa vị trong tập đoàn có lẽ còn không bằng một tổng giám đốc của các dự án ăn khách khác. Lúc này, thư ký bên ngoài đột nhiên căng thẳng đẩy cửa ra. Tổng giám đốc Lục,
tổng giám đốc đến rồi. Mắt Lục Đạt Khai sáng lên, vội vàng đứng dậy khỏi ghế, cũng không để ý đến chi tiết thư ký không gõ cửa mà chạy ra ngoài. Tổ dự án rượu Thịnh Thế chiếm 2 tầng văn phòng, tầng này chật ních có đến hơn 200 nhân viên. Lúc này, tất cả bọn họ đều đứng dậy, vẻ mặt kích động nhìn người đàn ông từng bước đi vào từ cửa. Tuấn tú lịch lãm, cả người toát lên khí chất của người đứng đầu khiến người ta muốn cúi đầu bái lại. Đàn ông thì kính sợ, còn phụ nữ thì mặt đỏ bừng, ngẩn ngơ như người mất hồn. Trương Dịch, một thần tượng biết đi, một tổng giám đốc bá đạo trong phim thần tượng ngôn tình lạnh lùng ngoài đời thực, là nam thần trong lòng vô số nữ nhân viên của tập đoàn Thịnh Thế, cũng là đối tượng trong giấc mơ xuân của họ. Lục Đạt Khai chạy chậm lại, vẻ mặt vui mừng cúi người đưa tay ra, "Tổng giám đốc, ngài đến rồi." Vài giờ trước mới gọi điện, bây giờ Trương Dịch đã đến, khiến ông ta vô cùng an ủi. Trương Dịch đưa tay ra bắt tay Lục Đạt Khai. Sau khi nhận được điện thoại của anh, tôi đã nhanh chóng đến đây, bây giờ tình hình thế nào? Mời ngài đến văn phòng của tôi." Lục Đạt Khai cung kính mời Trương Dịch đến văn phòng, chuyện này chắc chắn phải bàn riêng, nếu không dễ gây ra khủng hoảng cho nhân viên. Sau khi hai người vào văn phòng, Lục Đạt Khai bảo Trương Dịch ngồi xuống ghế sofa, sau đó đóng sầm cửa lại. "Lão Lục, lần này có vẻ nghiêm trọng nhỉ, nói cho tôi biết tình hình thế nào đi." Trương Dịch ngồi đó mỉm cười hỏi, vẻ mặt thản nhiên. Lục Đạt Khai ngồi xuống, vội vàng mở vòi nước, vừa pha trà cho Trương Dịch vừa kể lại tình hình lần này. "Bây giờ tình hình rất tệ, Bộ Thương mại đã cấm rượu vang Úc, sau này chúng ta không còn cách nào lấy hàng từ đó nữa. Nhưng mà, ít nhất một nửa rượu của Thịnh Thế là rượu vang Úc, đây cũng là một thương hiệu chủ lực của chúng ta. Vì vậy, có thể nói tiếp theo, nếu không có nguồn cung cấp rượu vang Úc thì đối với toàn bộ Thịnh Thế sẽ là một đòn giáng mạnh. Chúng ta e rằng không giữ được một nửa thị phần." Giọng nói của Lục Đạt Khai đầy cay đắng. Trương Dịch im lặng lắng nghe ông ta nói, không vội bày tỏ thái độ của mình. "Không có cách nào cứu vãn sao?" Hắn hỏi. Lục Đạt Khai thở dài, một loại rượu chủ lực đã trở thành nhãn hiệu của ngành. Mọi người đều biết, Thịnh Thế của chúng ta bán rượu vang Úc. Vì vậy, lần mất mát này, dù thế nào cũng không nhỏ. Nhưng nếu muốn cứu vãn thì vẫn có cách, đó là lấy hàng từ các kênh của châu Âu và Mỹ. Nhưng là nơi sản xuất rượu vang chính, chúng ta chưa mở được nguồn hàng của riêng mình ở châu Âu. Muốn có rượu, chỉ có thể cầu xin các nhà phân phối khác chia cho chúng ta." "Không làm được sao?" Trương Dịch hỏi. Lục Đạt Khai lắc đầu. "Thịnh Thế của chúng ta quá lớn, các nhà phân phối bình thường không thể cung cấp đủ lượng chúng ta cần. Chỉ có 2 hoặc 3 công ty rượu lớn nhất trong nước mới có thể làm được. Nhưng tập đoàn Thần Rượu và Danh Tử Khố chỉ kinh doanh rượu, để họ chia rượu cho chúng ta là không thực tế. Tôi cũng đã liên hệ với tập đoàn Vinh Tín, nhưng ngay cả khi chúng ta không kiếm được một xu nào, nhưng hết lợi nhuận cho họ, họ cũng không đồng ý." Lục Đạt Khai càng nói, sắc mặt càng khó coi. Rõ ràng, ngay cả ông ta cũng đã đến bờ vực tuyệt vọng. Trương Dịch gật đầu, đã hiểu rõ tình hình lúc này. Nói cách khác, bây giờ không còn cách nào cứu vãn thị trường trước đây của chúng ta nữa đúng không? Thịnh Thế, mỗi năm có thể cung cấp cho tập đoàn lợi nhuận từ 2 đến 30 tỷ, sự tồn tại của nó rất quan trọng. Nếu sau sự kiện này mà suy sụp, quả thực rất đáng tiếc. Lục Đạt Khai đang chờ câu nói này của Trương Dịch. Ông ta nhìn Trương Dịch, trong mắt mang theo vẻ hy vọng. Cũng không phải là hoàn toàn không có cơ hội. Tôi đã trao đổi với Phó Chủ tịch Lý Xuân Minh của tập đoàn Vinh Tín. Ý của ông ấy là, chuyện này cần đích thân anh đi thương lượng. Nói đến đây, ông ta vội vàng nịnh nọt. Với uy tín hiện tại của Tổng Giám đốc và danh tiếng nổi lên như sao chổi trong giới thương mại, chắc chắn tập đoàn Vinh Tín sẽ nể mặt anh. Chỉ cần có thể giữ vững thị trường hiện tại của chúng ta, sau đó còn có cơ hội chuyển đổi dần dần, mở rộng các kênh tiêu thụ rượu khác. Thịnh Thế Tử nghiệp hàng năm đều có lợi nhuận hàng chục tỷ. Tổng Giám đốc, mong anh hãy trân trọng. Lục Đạt Khai rất căng thẳng. Đối với Trương Dịch, đây là một trong những dự án mà hắn sở hữu, là quân cờ trong tay. Nhưng đối với Lục Đạt Khai, đó lại là sự nghiệp mà ông ta đã phấn đấu cả đời. Vì vậy, nếu Thịnh Thế sụp đổ, ông ta cũng sẽ sụp đổ theo. Một ông già hơn 50 tuổi sắp nghỉ hưu, không muốn trải qua thất bại như thế này trước khi nghỉ hưu. Trương Dịch nghe xong lời của Lục Đạt Khai, trong mắt lóe lên một tia sáng. Muốn tự mình đích thân đi thương lượng. Ha ha ha, e rằng đều là ý của Hàn Vũ Nặc. Hắn và cô ta còn một món nợ chưa tính. Bây giờ cộng thêm chuyện của em trai cô ta là Hàn Xuân Lôi, e rằng người phụ nữ này trong lòng hận hắn đến chết. Vì vậy, cô ta cho rằng đã nắm được điểm yếu của hắn, nhân cơ hội uy hiếp. Hắn mỉm cười nhàn nhạt, đưa tay gõ nhẹ vào chiếc bàn trà bằng gỗ tử đàn trước mặt. Nước sôi rồi. Lục Đạt Khai lúc này mới để ý thấy ấm nước đã bị hơi nước đẩy lên, vội vàng lấy ấm nước xuống. Theo lời anh nói,
tập đoàn Vinh Tín thà từ bỏ lợi nhuận hàng chục tỷ mà anh nhường lại mỗi năm, cũng không muốn cung cấp hàng cho chúng ta, đúng không? Trà đã ngấm, Trương Dịch bưng lên nhấp một ngụm từ từ. Lục Đạt Khai có một tay pha trà, nhiều giám đốc điều hành thành đạt đều thích pha trà, đối với giới thượng lưu Hoa Hạ, có một loại văn hóa trà đặc biệt. Còn chỉ có những nhân viên văn phòng phải tăng ca mỗi ngày mới thích cà phê. Lục Đạt Khai vội vàng gật đầu, đúng vậy, tôi không ngờ họ lại làm như vậy. Nhưng theo tôi đoán, họ thà từ bỏ lợi nhuận khổng lồ, cũng muốn đánh bại chúng ta. Từ đó độc chiếm thị trường khổng lồ của tỉnh Giang Nam. Điều này quá rõ ràng. Thương nhân coi trọng lợi nhuận, không có lợi thì không dậy sớm. Họ có thể từ bỏ khoản lợi nhuận khổng lồ hàng chục tỷ mỗi năm, chắc chắn là vì có tham vọng lớn hơn. Bây giờ xem ra, chỉ có thể hy vọng thịnh thế sụp đổ, sau đó họ độc chiếm thị trường rượu của Giang Nam. Trương Dịch gật đầu. Tôi biết rồi. Ngắn gọn xúc tích, nghe xong Lục Đạt Khai lại kinh hồn bạt vía. Tổng giám đốc, anh định làm thế nào? Ông ta căng thẳng xoa xoa tay, lúc này mồ hôi đã túa ra sau lưng. Nếu Trương Dịch cũng không giải quyết được chuyện này thì từ nay về sau, chuỗi ngành nghề của thịnh thế sẽ bị thu hẹp đáng kể. Không bao lâu nữa, quy mô sẽ giảm xuống chỉ còn 1/10 so với trước đây. Thị trường vốn luôn là cá lớn nuốt cá bé nuốt tôm tép. Nếu tập đoàn Vinh Tín dốc toàn lực phát động cạnh tranh thì ngay cả 1/10 này cũng sẽ dần dần bị thôn tính sạch sẽ. Tôi sẽ gọi điện cho người của tập đoàn Vinh Tín. Trương Dịch cũng không giấu giếm, thản nhiên nói. Hắn muốn xem thử, người phụ nữ Hàn Vũ Nặc này rốt cuộc muốn thế nào. Lục Đạt Khai mừng rỡ, tổng giám đốc đích thân ra tay, chắc chắn mọi chuyện sẽ có chuyển biến. Nhưng trước tiên anh phải cho tôi biết, lượng rượu chúng ta đang dự trữ, nếu bán bình thường thì còn có thể duy trì được bao lâu. Đây là vấn đề mà hắn quan tâm nhất. Bởi vì lượng hàng tồn kho quyết định thời gian có thể dùng để đấu tranh. Lục Đạt Khai không chút do dự trả lời, hiện tại chúng ta có 3 kho chính trên toàn quốc, lượng rượu tồn kho vượt quá 1,7 tỷ. Nhưng lượng rượu vang đỏ Úc chỉ đủ bán trong 3 tháng. Tôi biết rồi. Trương Dịch gật đầu, sau đó uống hết nước trà trong cốc, từ từ đứng dậy. Tổng giám đốc. Lục Đạt Khai nhìn Trương Dịch với vẻ mặt khao khát, hy vọng hắn có thể giúp mình đưa ra một quyết định vào lúc này. Trương Dịch vỗ nhẹ lên vai ông ta. Anh Lục, tiếp theo anh không cần lo lắng gì cả. Chỉ cần làm tốt công việc của mình, những chuyện khác tôi sẽ xử lý. Trương Dịch bình tĩnh nói. Nhưng những lời này lọt vào tai Lục Đạt Khai, chẳng khác nào một viên thuốc an thần tuyệt vời. Tôi hiểu rồi. Ông ta nghiêm túc gật đầu. Sau khi Trương Dịch rời khỏi văn phòng của Lục Đạt Khai, hắn suy nghĩ một chút. Thịnh thế Tử Nghiệp mỗi năm có thể có 20 đến 30 tỷ lợi nhuận dòng, cũng khá ổn. Nếu có thể giữ lại thì cứ giữ, nhưng nếu thực sự không làm được nữa thì cũng không khiến hắn đau lòng lắm. Rốt cuộc, với tốc độ bố trí hiện tại của Tao Bao thì chậm nhất là cuối năm nay có thể bố trí toàn quốc. Đến lúc đó, tiền sẽ đổ vào như nước chảy. Chỉ là, hắn không quan tâm lắm đến tiền, nhưng cách làm của yêu nữ tập đoàn Vinh Tín khiến hắn hơi tức giận. Có tiền không kiếm cố tình đấu đá với tôi, hừ hừ, phụ nữ, cô đã thành công thu hút sự chú ý của tôi. Trương Dịch cười tà mị. Hắn đi đến giữa hành lang kính nối hai tòa nhà, lấy điện thoại ra, tìm số điện thoại của Hàn Vũ Nặc trong danh bạ. Để tôi xem cô muốn chơi trò gì. Trương Dịch bấm số điện thoại của Hàn Vũ Nặc. Văn phòng chủ tịch tập đoàn Vinh Tín. Hàn Vũ Nặc ngồi trên chiếc ghế da thật màu trắng của mình, tao nhã bắt chéo chân, một mảng da thịt trắng muốt ẩn hiện từ chiếc váy bó sát ngắn ngủn. Hai chân trắng nõn không mảnh mai, mà là loại hơi mũm mĩm vừa phải, có cảm giác đầy đặn. Là loại đàn hồi có thể làm tê liệt tay bạn khi chạm vào. Trong lớp ren màu tím, hai quả cầu công lý khổng lồ nhô ra, như hai quả bóng rổ. Cô ta chưa bao giờ ngại ngần thể hiện vóc dáng hoàn hảo của mình, vì đây cũng là vũ khí đắc ý nhất giúp cô ta có được ngày hôm nay. Trên chiếc bàn làm việc khổng lồ trước mặt cô ta, đặt chiếc điện thoại màu tím của cô ta. Cả buổi sáng, cô ta đều đang chờ điện thoại của một người. Chỉ cần nghĩ đến việc lát nữa, Trương Dịch sẽ bất lực gọi điện đến, cầu xin cô ta ra tay tha cho thịnh thế, cô ta sẽ vui mừng từ tận đáy lòng. Trương Dịch, lần này tôi không tin, anh nỡ từ bỏ một trong những dự án quan trọng nhất của mình. Trước tiền tài, anh cũng phải cúi đầu trước tôi. Hàn Vũ Nặc cười tủm tỉm nói. Ngay lúc này, điện thoại thực sự reo lên. Ánh sáng vui mừng lóe lên trong mắt cô ta, vì không có mấy người có số điện thoại này của cô ta. Thời điểm này gọi đến, chắc chắn là Trương Dịch rồi. Cô ta lập tức cầm điện thoại lên, quả nhiên như cô ta tưởng tượng, hai chữ háo sắc đặc biệt bắt mắt. Nhìn thấy hai chữ này, cô ta không khỏi nhớ lại cảnh tượng mơ hồ giữa hai người trong phòng riêng của khách sạn lúc trước. Cô ta kẹp chặt hai chân, nghiến răng, rồi kiên quyết nghe điện thoại. Alo, Chủ tịch Trương Dịch, lâu lắm không gặp, hi hi hi.
Trương Dịch nghe thấy tiếng cười quyến rũ của Hàn Vũ Nặc bên tai, cảm thấy xương cốt của mình như muốn tan chảy. Người phụ nữ này, quả nhiên là yêu nữ nổi tiếng. Xét về nhan sắc, cô ta kém Tô Minh Ngọc một chút, nhưng nếu xét về sự quyến rũ, cô ta lại hoàn toàn vượt trội hơn Tô Minh Ngọc. Ngay cả giọng nói khi nói chuyện cũng tràn đầy sự quyến rũ đối với đàn ông. Nếu dùng giọng nói này để gọi chuyện ấy thì chẳng phải có thể khiến người ta lên tận mây xanh sao? Kìm nén suy nghĩ thừa thãi của mình, Trương Dịch mỉm cười hỏi, lâu lắm không gặp, Chủ tịch Hàn. Sao thế, ngài bận trăm công nghìn việc, sao tự nhiên lại nghĩ đến việc gọi điện cho tôi vậy? Hàn Vũ Nặc giả vờ hỏi. Ồ, chẳng lẽ là vì dự án rượu của tập đoàn các anh gặp vấn đề nên mới tìm đến tôi sao? Ôi chao, chuyện này tôi cũng nghe nói rồi, thật đáng tiếc quá. Sau khi Úc cấm vận rượu, các anh ở Thịnh Thế sẽ phải làm sao đây? Ôi chao, thật đáng tiếc cho các anh. Trương Dịch cười híp mắt. Đúng vậy, đúng là hơi phiền phức, vì vậy mới gọi điện tìm cô. Người thông minh nói chuyện không vòng vo, nói đi, rốt cuộc thì cô muốn thế nào mới chịu chuyển nhượng một phần hàng hóa cho chúng tôi? Trương Dịch hỏi thẳng thắn. Bị Trương Dịch đi thẳng vào vấn đề như vậy, Hàn Vũ Nặc rất vui. Bởi vì cô ta cảm thấy, Trương Dịch vội vàng như vậy, chắc chắn là vì vấn đề của Thịnh Thế khiến hắn sốt ruột. Nhưng cô ta lại không biết, Trương Dịch chỉ là lười vòng vo với cô ta mà thôi. Chuyện này ấy, thật sự khiến người ta hơi khó xử. Trương Dịch nghe giọng điệu nũng nịu như đang làm nũng của Hàn Vũ Nặc, trên mặt chỉ mang theo vẻ buồn cười. Người phụ nữ ngốc này, nghe có vẻ như cô ta cảm thấy mình đã nắm chắc tôi rồi. Được thôi, trời mưa đánh con, rảnh rỗi cũng rảnh rỗi, tôi trêu chọc cô ta một chút vậy. Đúng đúng, bây giờ Thịnh Thế Tử Nghiệp của chúng tôi thực sự rất cần rượu. Chủ tịch Hàn, vì hai tập đoàn lớn của chúng ta là bạn cũ nhiều năm, cô có thể giúp đỡ chúng tôi một chút không? Dù sao thì cho không các cô mười mấy, 20 tỷ, không thơm sao? Đột nhiên, giọng nói của Hàn Vũ Nặc trở nên nghiêm khắc. Không thơm? Mười mấy tỷ thì tính là gì? Nếu có thể đánh sập hoàn toàn Thịnh Thế Tử Nghiệp, nửa giang sơn của tập đoàn Thịnh Thế các người sẽ không còn. Mọi người đều là người hiểu chuyện, đừng giả vờ hồ đồ nữa. Tập đoàn Thịnh Thế nhiều năm nay đều dựa vào Thịnh Thế Tử Nghiệp và bất động sản Thịnh Thế để chống đỡ. Chỉ cần Thịnh Thế Tử Nghiệp sụp đổ, các người chắc chắn sẽ gặp vấn đề lớn. Đừng quên, chúng ta là đối thủ cũ, tôi không có lý do gì để bỏ qua cơ hội đánh sập các người tốt như vậy, ngược lại còn giúp các người chỉ vì mười mấy tỷ một năm. Hàn Vũ Nặc nghiến chặt răng bạc, ánh mắt lạnh lùng nói. Ồ, không đến mức đó chứ, Chủ tịch Hàn, có thù hận gì sâu sắc mà không thể thương lượng tử tế chứ, phải tuyệt tình như vậy sao? Trương Dịch cười hỏi. Anh còn mặt mũi để nói. Hàn Vũ Nặc hít một hơi thật sâu, giọng nói trở nên lạnh lùng. Anh đã làm gì em trai tôi, chẳng lẽ nhanh như vậy đã quên rồi sao? Cứ nghĩ đến người em trai ruột vẫn đang nằm điều dưỡng trong bệnh viện, cô ta liền kích động đến mức toàn thân bắt đầu run rẩy. Em trai ruột của cô ta, người con trai duy nhất của nhà họ Hàn, suýt chút nữa đã bị Trương Dịch đánh thành thái giám. Bây giờ hắn ta đã mất đi một nửa, thậm chí Hàn Vũ Nặc chỉ cần nghĩ đến việc hắn ta mất đi một tinh hoàn, cô ta sẽ vô thức cảm thấy hắn ta đi khập khiễng. Bây giờ anh đã rơi vào tay tôi, còn muốn tôi tha cho anh một lần, anh nằm mơ. Hàn Vũ Nặc không còn giả vờ nữa, lớn tiếng quát Trương Dịch. Trương Dịch thầm nghĩ, quả nhiên là vậy. Hắn ngáp một cái, dựa vào lan can nói một cách lười biếng, ôi, Chủ tịch Hàn, đây là lỗi của cô rồi, rõ ràng là em trai cô gọi người đến đánh tôi mới là nạn nhân. Chỉ tiếc là người hắn ta tìm đến quá vô dụng, ngược lại còn bị tôi đánh. Cô xem, nể mặt cô, tôi còn để lại cho hắn ta một tinh hoàn. Mặc dù sau này chất lượng làm việc có thể không tốt lắm nhưng ít nhất cũng có thể để lại hậu duệ cho nhà họ Hàn các cô. Cô xem, tôi nhân văn đến mức nào. Loại chuyện này cô phải nghĩ thoáng một chút, nhiều một ít có gì to tát đâu. Trương Dịch vô tư nói bừa. Hàn Vũ Nặc tức đến run cả người, vốn tưởng rằng Trương Dịch chắc chắn sẽ hối hận không kịp, sau đó vội vàng xin lỗi. Ai ngờ tên nhóc này lại không biết hối cải, còn đổ thêm dầu vào lửa. Bây giờ Hàn Xuân Lôi mất đi một thứ, ước tính chưa đầy 3 phút đã phải đầu hàng. Sau này kết hôn, phụ nữ nhìn biểu cảm của hắn ta đều sẽ thấy kỳ lạ. Nói thêm nữa, đàn ông mà không được thì làm gì cũng không tự tin. Có thể nói cả đời này Hàn Xuân Lôi sẽ có bóng ma. Đủ rồi, Trương Dịch, xem ra anh không định đàm phán tử tế rồi. Hàn Vũ Nặc tức giận nói. Đừng, tôi cũng không có ý đó, chúng ta không phải đang thương lượng sao. Trương Dịch cười nói đi, cô đã để Lý Xuân Minh nhắn tin, bảo tôi liên lạc với cô. Chắc chắn là cô có mục đích, rốt cuộc có điều kiện gì, cô cứ nói đi. Nghe vậy, khóe miệng Hàn Vũ Nặc hiện lên một nụ cười lạnh. Cô ta đã sớm có kế hoạch đối phó với Trương Dịch như thế nào trong lòng.
Không chỉ phải báo thù cho em trai Hàn Xuân Lôi, mà còn phải để cô ta thu được lợi ích đủ lớn. Một cơ hội tuyệt vời để moi tiền như vậy, cô ta làm sao có thể bỏ qua. Trong mắt cô ta, Trương Dịch bây giờ chính là một con cừu béo. Cô ta khoanh tay, ra vẻ ra lệnh, được thôi, anh nghe cho kỹ điều kiện của tôi. Tôi có thể chia cho các anh một phần nguồn hàng. Nhưng thứ nhất, tôi yêu cầu các anh phải dùng nguồn lực tương đương để trao đổi. Tôi không cần gì khác, chỉ cần 30% cổ phần của các anh ở Tao Bao. Còn anh Trương Dịch, nhất định phải đến bệnh viện, đích thân xin lỗi em trai tôi. Là anh hại nó thành ra bộ dạng như bây giờ, cho nên bất kể nó đánh anh, mắng anh hay sỉ nhục anh đều phải cắn răng chịu đựng. Đến khi nào nó hết giận, chịu tha thứ cho anh thì chuyện này mới coi như xong. Nhưng theo tôi hiểu về em trai mình thì quá trình này sẽ rất chậm và khó khăn, anh cứ chuẩn bị ăn đòn đi. Trương Dịch dựa vào lan can, im lặng lắng nghe điều kiện của Hàn Vũ Nặc. Nghe thấy giọng điệu như mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của cô ta, Trương Dịch không đợi cô ta nói xong, giống như xem một màn hài kịch buồn cười nhất, trực tiếp ôm bụng cười lớn. Phụt ha ha ha, cô thực sự, quá buồn cười rồi, ha ha ha. Trương Dịch thực sự không nhịn được nữa. Cảm giác nhìn người khác diễn kịch trước mặt mình như thế này, thực sự khiến người ta không nhịn được cười. Cô đúng là dám mở miệng thật, cười chết tôi mất, đúng là chủ tịch tập đoàn Vinh Tín, khả năng hài hước cũng thuộc hàng nhất nhì. Phụt, ha ha ha. Nghe thấy tiếng cười điên cuồng của Trương Dịch, Hàn Vũ Nặc trợn tròn mắt kinh ngạc, sau đó quát lớn, anh điên rồi sao? Chẳng lẽ anh không hiểu rõ tình hình hiện tại của mình sao? Nếu tôi không giúp anh, tập đoàn Thịnh Thế của các anh sẽ xong đời. Trương Dịch cười đến chảy cả nước mắt, hắn xoa xoa nước mắt, cười nói, thật sự cảm ơn cô, quan tâm đến sự phát triển của tập đoàn Thịnh Thế chúng tôi như vậy. Nhưng mà hắn nhịn cười, giọng điệu cũng đầy chế giễu, cô thực sự quá coi trọng bản thân rồi. Một người phụ nữ chỉ biết bán thịt, cũng xứng nói điều kiện với tôi sao? Mười mấy tỷ cô không cần thì thôi, thực ra sau khi biết chuyện tôi cũng không định cho. Được rồi, không có gì để nói nữa, nhưng cô nhớ cho, không quá 3 tháng, tôi sẽ bắt cô quỳ xuống cầu xin tôi hợp tác. Nói xong, Trương Dịch trực tiếp cúp điện thoại, sau đó vừa hát vừa đi về phía phòng tổng giám đốc. Bên phía tập đoàn Vinh Tín, Hàn Vũ Nặc há hốc mồm. Cái này, Trương Dịch, anh dựa vào đâu mà nói chuyện với tôi như vậy? Chẳng lẽ anh thực sự cho rằng mình không thể sao? Tôi không tin, anh còn cách nào biến rượu vang ra được. Bây giờ ngoài việc tập đoàn Vinh Tín chuyển nhượng cổ phần, tập đoàn Thịnh Thế không còn cách nào tốt hơn để bổ sung nguồn hàng. Là anh tự tìm đường chết. Hai chuỗi ngành công nghiệp đứt một, tôi xem tập đoàn Thịnh Thế của anh còn hoạt động thế nào. Hàn Vũ Nặc tức giận nghĩ. Lợi nhuận dòng hàng năm của Thịnh Thế Tử nghiệp là 230 tỷ, là một phần rất lớn trong chuỗi vốn. Hơn nữa, công ty có hơn 3.000 nhân viên. Một khi chuỗi kinh doanh thu hẹp, ít nhất hơn 2.000 người sẽ phải nghỉ việc. Ảnh hưởng của hiệu ứng cánh bướm đối với toàn bộ tập đoàn Thịnh Thế là rất lớn. Tất nhiên, đó là trước đây. Nghe xong những điều kiện mà Hàn Vũ Nặc đưa ra, Trương Dịch trực tiếp cúp điện thoại, sau đó vừa hát vừa đi về phía phòng tổng giám đốc. Khóe miệng hắn hơi nhếch lên, cảm thấy rất thú vị. Trên thế giới này luôn có rất nhiều phụ nữ ngu ngốc, tự cho là đúng. Mà vừa khéo, thân phận địa vị của người phụ nữ này còn rất cao. Điều này khơi dậy một ham muốn trong lòng hắn, đó là muốn đè người phụ nữ kiêu ngạo tự cho là đúng này xuống dưới quần tây của mình. Hàn Vũ Nặc, đây đều là do cô tự chuốc lấy. Hắn mang theo nụ cười tà ác trên môi, đi đến phòng tổng giám đốc. Cô thư ký nhỏ Điền Huệ của Tô Minh Ngọc thấy Trương Dịch đến, vừa căng thẳng vừa kích động vội vàng đứng dậy chào đón. Tổng giám đốc. Chào cô. Trương Dịch cười mị mị nhìn Điền Huệ, ánh mắt trong trẻo vô cùng, dáng vẻ của một người sếp tốt. Tất nhiên, khi hắn nhìn thấy những người phụ nữ có nhan sắc và vóc dáng không vừa mắt, hắn thực sự là một người quân tử chính trực. Tổng giám đốc đến văn phòng của mình, đương nhiên không cần báo trước. Vì vậy, hắn trực tiếp mở cửa đi vào. Lúc này, Tô Minh Ngọc đang vừa uống cà phê vừa nhìn máy tính. Đối với chuyện của Thịnh Thế Tử nghiệp, mặc dù cô đã bày tỏ thái độ của mình nhưng tinh thần trách nhiệm mạnh mẽ vẫn khiến cô quan tâm đến sự phát triển của tình hình. Và cũng đang nghĩ cách giảm thiểu tổn thất cho Thịnh Thế Tử nghiệp. Đột nhiên thấy Trương Dịch đẩy cửa đi vào, khuôn mặt kiêu ngạo lạnh lùng của cô lập tức nở nụ cười rạng rỡ như hoa, vội vàng đứng dậy đi tới. Trương Dịch, sao anh lại đến đây? Cô đi đôi giày cao gót màu đỏ rượu cao 15 cm, hai chân nhỏ thon thả được bao phủ bởi đôi tất đen vừa thanh lịch vừa quyến rũ, bước đến ôm lấy Trương Dịch như nũng nịu. Có phải nhớ em không? Cô nũng nịu hỏi, chỉ khi ở trước mặt Trương Dịch, cô mới có dáng vẻ của một cô con gái nhỏ như vậy. Trương Dịch gật đầu chắc nịch, tất nhiên rồi, ngoài Minh Ngọc nhà chúng ta, còn ai có thể khiến anh đến đây chứ? Tô Minh Ngọc bĩu môi, khẽ hừ một tiếng, em mới không tin.
Chắc chắn là Lục Đạt Khai bảo anh đến, đúng không? Trương Dịch cười nói, đâu có, chuyện của ông ta chỉ tiện thể xem thôi. Quan tâm đến bảo bối nhỏ của anh mới là quan trọng nhất. Tô Minh Ngọc rất thông minh, đoán ngay ra mục đích thực sự của Trương Dịch khi đến đây. Nhưng phụ nữ không quá coi trọng việc hiểu biết sự thật, họ thích nhìn thấy thái độ của bạn hơn. Vì vậy, mặc dù biết Trương Dịch đang nói dối để dỗ cô vui nhưng khi nghe những lời đường mật, trong lòng cô vẫn cảm thấy rất vui. Trương Dịch ôm cô, cùng cô ngồi xuống sau chiếc bàn làm việc khổng lồ, theo thói quen đưa tay vào trong áo, thưởng thức cơ thể hoàn mỹ của cô. Có phải to hơn không? Trương Dịch nhíu mày đột nhiên hỏi. Tô Minh Ngọc đỏ mặt, nói bậy, có đâu, mới có mấy ngày. Trương Dịch suy nghĩ một cách nghiêm túc, phát hiện ra điểm mù. 2 ngày nay động tay hơi nhiều nên đột nhiên chạm vào một thứ to lớn, cảm giác sẽ mãnh liệt hơn. Nói đi, về chuyện của Thịnh Thế Tử Nghiệp, anh định làm thế nào? À, đừng có dùng sức quá. Còn làm thế nào nữa, giải quyết vấn đề không phải là sở trường của anh. Chuyện này anh cũng bó tay, cứ thế đi. Trương Dịch tỏ vẻ không liên quan. Hả? Ngay cả anh cũng không có cách sao? Tô Minh Ngọc hơi ngạc nhiên hỏi. Trong mắt Trương Dịch lóe lên một tia gian xảo. Anh không giỏi giải quyết vấn đề nhưng anh biết cách giải quyết người gây ra vấn đề. Tô Minh Ngọc hiểu ý. Ý anh là ra tay từ phía Hàn Vũ Nặc. Trương Dịch gật đầu. Tập đoàn Vinh Tín của họ không phải rất giỏi sao? Muốn đấu với chúng ta? Được thôi, nếu vậy, chúng ta cứ vây Ngụy Cứu Triệu. Ra tay trực tiếp, diệt luôn ngành công nghiệp chủ lực của họ. Đến lúc đó, xem ai cầu xin ai. Trương Dịch nghiến răng, trên mặt nở nụ cười lạnh lùng. Thương trường như chiến trường, đã không nhân từ thì đừng trách ta bất nghĩa. Thông báo cho Dương Kỳ, dự án mới của chúng ta có thể triển khai rồi. Từ khi xuất hiện đến nay, Tao Bao thực sự đã gây ra một cơn sốt nhỏ ở trong nước. Nhưng sau khi vụ kiện với Lam Áo kết thúc, cơn sốt này dần lắng xuống, mức độ quan tâm cũng bắt đầu giảm. Tất nhiên, điều này không có nghĩa là khối lượng giao dịch của Tao Bao giảm đi. Ngược lại, doanh số giao dịch hàng ngày của nó hiện đang tăng mạnh, ít nhất là trong phạm vi tỉnh Giang Nam đã bắt đầu bám đuổi Amazon. Chỉ là vẫn có rất nhiều người cho rằng đó chỉ là một nền tảng giao dịch sản phẩm giá rẻ, tràn lan hàng nhái, không đảm bảo chất lượng. Thậm chí nhiều người còn lấy đó làm thú vui, rất nhiều người phát trực tiếp đã để mắt đến điểm này, thường xuyên mua một số thứ kém chất lượng trên đó, sau đó quay video để chế giễu. Vì vậy, trong mắt những người chưa từng sử dụng Tao Bao, ứng dụng này là một nền tảng thương mại điện tử cấp thấp mà chỉ những người kém cỏi mới sử dụng. Nhưng không sao, dù sao thì tiền của Trương Dịch cũng kiếm được ngày càng nhiều. Đợi đến khi khối lượng công việc tăng lên, rồi hãy cân nhắc đến việc lập bia xây dựng thương hiệu. Và nhờ vào danh tiếng không mấy tốt đẹp trong giới, tình cờ lại tránh được sự trừng phạt của Amazon. Hiện tại, số lượng người dùng Tao Bao trên toàn quốc đã đạt đến con số 65 triệu. Đặc biệt là ở khu vực tỉnh Giang Nam, hầu như người dân ở các thành phố lớn đều có ứng dụng Tao Bao trên điện thoại. Có thể nói, Tao Bao hiện tại đang âm thầm phát tài. Nhiều người tưởng rằng sớm muộn gì họ cũng sẽ phá sản nhưng họ vẫn phát triển mạnh mẽ. Và sau đó, khi Dương Kỳ xuất hiện, Trương Dịch đã giao cho hắn ta một nhiệm vụ quan trọng. Đó là tận dụng 65 triệu người dùng Tao Bao này để phát triển một dự án lớn không thua kém thương mại điện tử. Sáng sớm hôm đó, Hàn Vũ Nặc ngồi trong chiếc Porsche của mình, đang trên đường đến tập đoàn Vinh Tín như thường lệ. Khi đi ngang qua một trạm xe buýt, mắt cô ta đột nhiên nhìn thấy một mảng màu đỏ tươi vô cùng rực rỡ. Cảnh tượng này có vẻ quen thuộc, cô ta suy nghĩ một chút, lập tức nhớ lại vài tháng trước, khi Tao Bao của tập đoàn Thịnh Thế mới ra mắt cũng có quảng cáo rầm rộ như vậy. Lúc đầu cô ta chỉ cười cười, không để tâm lắm. Nhưng rất nhanh, khi xe chạy đến biển quảng cáo tiếp theo, vì kẹt xe nên cô ta tiện thể nhìn một cái. Lúc này, cô ta mới phát hiện ra rằng tấm quảng cáo màu đỏ khổng lồ này không phải của Tao Bao, mà là một thứ mới có tên là Mây Tour. Mây Tour. Cô ta kéo kính râm xuống, nhìn kỹ tấm quảng cáo khổng lồ sau trạm xe buýt. Ứng dụng giao đồ ăn của Tao Bao, đặt hàng sau 10 phút sẽ giao đến trong phạm vi 3 km, ăn đồ ăn nóng hổi tốt cho sức khỏe. Đơn hàng đầu tiên chỉ mất 1 đồng, người dùng mới có thể nhận 3 phiếu giảm giá, được hưởng dịch vụ đặt đồ ăn 1 đồng. Trương Dịch lại đang làm trò gì vậy? Hàn Vũ Nặc cau mày, ngay sau đó lại bị cảnh tượng bên cạnh thu hút sự chú ý. Lúc này, rất nhiều người vây quanh đó, còn ở giữa đám đông là 2 nhân viên kinh doanh của Tao Bao, đang ra sức quảng bá nền tảng Mây Tour. Dịch vụ mới của Tao Bao, người mới đặt hàng 1 đồng là có thể ăn một bữa ăn trị giá 20 đồng. Ứng dụng này bao gồm 90% nhà hàng trong toàn thành phố, dù là quán ăn nhỏ hay khách sạn 5 sao. Bạn đều có thể đặt đồ ăn trên đó, giao hàng trong vòng 10 phút trong phạm vi 3 km. Hàn Vũ Nặc chỉ nhìn một cái, liền cười khinh thường. Giao đồ ăn, thật nực cười, hắn còn tưởng rằng cách này có thể kiếm được tiền sao.
Ngay sau đó, cô ta thu hồi ánh mắt, đóng cửa sổ xe lại, không thèm để ý nữa. Lúc này, thư ký ngồi ở ghế phụ phía trước lên tiếng hỏi với vẻ nghi hoặc, Tổng Giám đốc Hàn, việc tập đoàn Thịnh Thế mở rộng dịch vụ giao đồ ăn, liệu có ảnh hưởng đến ngành dịch vụ ăn uống của tập đoàn Vinh Tín chúng ta không ạ? Không thể nào. Hàn Vũ Nặc tự tin nói. Muốn liên kết tất cả các nhà hàng trong toàn thành phố để giao đồ ăn, căn bản là chuyện viển vông. Chỉ cần sơ sẩy một chút là tự chuốc lấy họa vào thân. Hơn nữa, nói về giao đồ ăn thì tập đoàn Vinh Tín chúng ta cũng có đội ngũ giao đồ ăn riêng. Cho dù hắn có làm được, cũng không thể tạo ra tác động lớn đến chúng ta. Ngành dịch vụ ăn uống này, không phải người ngoài cuộc muốn làm là làm được. Tập đoàn Thịnh Thế chỉ làm nền tảng giao đồ ăn, cho dù có phát triển lớn mạnh, cũng không thể làm gì chúng ta. Thư ký gật đầu tỏ vẻ hiểu ra, sau đó yên tâm trở lại. Đúng vậy, nói về ngành dịch vụ ăn uống, tập đoàn Vinh Tín chính là ông lớn không thể bàn cãi ở thành phố Thiên Hải. Ngay cả khi nhìn ra toàn bộ tỉnh Giang Nam, cũng là một trong 3 tập đoàn dịch vụ ăn uống lớn nhất. Từ khách sạn 5 sao đến nhà hàng nhượng quyền, trên toàn tỉnh Giang Nam, họ có tới hơn 3.000 cơ sở. Còn tập đoàn Thịnh Thế thì sao, căn bản chưa từng làm dịch vụ ăn uống. Hai ngành hoàn toàn khác nhau, làm sao có thể ảnh hưởng đến nhau được. Chỉ có điều, hắn đó sẽ dễ dàng chịu thua như vậy sao? Hàn Vũ Nặc hơi nhíu mày, không hiểu sao trong lòng lại có một cảm giác bất an. Lần nói chuyện điện thoại trước, những lời cuối cùng Trương Dịch nói khiến cô ta không thể hiểu nổi. Ngoài việc cúi đầu trước cô ta, hắn còn có thể có thủ đoạn gì để khiến Thịnh Thế Tử nghiệp khởi sắc trở lại. Hàn Vũ Nặc lắc đầu, không muốn suy nghĩ về vấn đề phức tạp này. Người phải đau đầu là Trương Dịch, chứ không phải cô ta. Trở về công ty, bận rộn công việc cho đến tận trưa. Có đầu bếp riêng nấu ăn cho cô ta, chuẩn bị một bàn đồ ăn ngon mang đến cho cô ta thưởng thức. Ăn xong ngon lành, cô xuống lầu định đến phòng tập yoga gần đó tập yoga. Nhưng khi đi xuống lầu, cô đột nhiên phát hiện trước cửa công ty xuất hiện rất nhiều người mặc đồng phục màu vàng, đội mũ bảo hiểm. Trong tay họ cầm những hộp đồ ăn đóng gói, đang chờ người đến lấy đồ ăn. Họ là ai vậy? Hàn Vũ Nặc cau mày, hỏi thư ký của mình. Thư ký nhìn một cái, vội vàng trả lời, nghe nói là nhân viên giao đồ ăn của Mây Tour, cả buổi sáng đã thấy họ xuất hiện. Đồ họ giao cũng khá nhiều, ngoài giao đồ ăn, còn giao trà sữa và đồ ăn vặt, thậm chí còn giúp chạy việc vặt nữa à. Vừa dứt lời, một anh giao đồ ăn đã giao đồ cho một nhân viên, sau đó nhanh chóng lên xe, phóng đi như một cơn gió. Hàn Vũ Nặc cười khẩy. Giá đặt đồ ăn giao tận nơi đối với người bình thường mà nói thì quá đắt, chỉ có ở tập đoàn Vinh Tín chúng ta, thu nhập của nhân viên tương đối cao. Người bình thường thà đi xa một chút đến nhà hàng, chứ không muốn tốn thêm tiền để đặt đồ ăn giao tận nơi. Thư ký do dự một chút, nói, nhưng mà, Mây Tour hiện tại đang giảm giá rất mạnh. Đặc biệt là chương trình đặt đơn đầu tiên chỉ 1 tệ, khiến rất nhiều người đặt hàng trên nền tảng của họ. Chỉ là lúc đầu giảm giá mạnh nên mới thu hút được người dùng thôi. Sớm muộn gì họ cũng cần kiếm tiền, đến lúc đó tiền đồ ăn cộng với tiền anh giao đồ ăn, còn có cả lợi nhuận của họ nữa. Ăn một bữa cơm phải tốn thêm 10 mấy tệ, người bình thường làm sao mà chịu được. Hàn Vũ Nặc dùng giọng điệu vô cùng tự tin nói, cô cứ chờ mà xem. Nhiều nhất không quá 1 tuần, lượng người dùng của họ sẽ giảm mạnh. Tập đoàn Vinh Tín kinh doanh dịch vụ ăn uống mấy chục năm, Hàn Vũ Nặc tự nhận là chuyên gia trong ngành này. Cho nên bây giờ nhìn thấy Trương Dịch, một kẻ ngoài ngành bắt đầu làm dịch vụ giao đồ ăn, cô ta nhìn thế nào cũng thấy khinh thường, cho rằng hắn chỉ đang lãng phí tiền bạc mà thôi. Nhưng thời gian trôi qua từng ngày. Dự án Mây Tour này từ khi thành lập đến giờ, số lượng người dùng không những không giảm mà ngược lại còn tăng lên từng ngày. Trong mắt Hàn Vũ Nặc, mỗi ngày càng có nhiều anh giao đồ ăn chạy xe điện vụt qua bên cạnh cô ta, trên người họ không ngoại lệ đều mặc đồng phục có in 3 chữ Mây Tour. Ngay cả dưới tòa nhà trụ sở tập đoàn của cô ta, cũng luôn có rất nhiều anh giao đồ ăn đến, giao đồ ăn hoặc chạy việc vặt. 1 tuần trôi qua, toàn bộ tập đoàn, phần lớn nhân viên thậm chí đã dùng Mây Tour để đặt đồ ăn. Không thể nào, chi phí đặt đồ ăn giao tận nơi phải đắt hơn rất nhiều so với ăn ở nhà hàng, người bình thường căn bản không thể ngày nào cũng ăn như vậy. Chẳng lẽ là do Trương Dịch đầu tư quá lớn? Cũng không có khả năng, Tao Bao cũng đang trong quá trình xây dựng. Không thể giống như lúc trước, một lần lấy ra mấy trăm tỷ để xây dựng, rốt cuộc là vì sao? Trong lòng mang theo sự nghi ngờ về chuyện này, cuối cùng cô ta cũng chọn cách hạ mình, đi hỏi nhân viên dưới quyền. Dù sao thì bản thân cô ta chưa bao giờ đặt đồ ăn giao tận nơi, ở nhà có đầu bếp và người giúp việc. Còn ở công ty thì có bếp nhỏ, mời đầu bếp của khách sạn 5 sao đến nấu ăn riêng cho cô ta. Cho nên đối với đồ ăn giao tận nơi, mặc dù về lý thuyết cô ta hiểu một chút nhưng trên thực tế lại không hề tiếp xúc. Thư ký của cô ta nghe thấy câu hỏi của lãnh đạo, liền gãi gãi đầu, thành thật nói, Giám đốc Hàn,
đặt đồ ăn giao tận nơi trên ứng dụng này thực sự rất rẻ. Mặc dù lúc đầu là vì có ưu đãi mới đặt hàng, nhưng sau đó không còn ưu đãi nữa, phát hiện ra giá cả cũng tương đương với đến tận cửa hàng ăn. Hàn Vũ Nặc nghe vậy, lập tức thốt lên, không thể nào. Nếu chọn bán đồ ăn giao tận nơi thì cần phải tăng thêm chi phí bao bì và tiền công của anh giao đồ ăn. Nếu giá cả vẫn tương đương thì chắc chắn người bán sẽ không làm. Trừ khi có người ở bên trong trợ cấp một khoản lớn. Trương Dịch, chẳng lẽ thật sự là anh đang đổ tiền vào đó sao? Bố trí hai tay, tiền của anh còn đủ không? Nghĩ đến đây, trên mặt Hàn Vũ Nặc lộ ra nụ cười vô cùng vui vẻ. Tôi hiểu rồi, xem ra anh vẫn còn trẻ, muốn nắm bắt cả hai. Ha ha, nhưng lần này nếu Thịnh Thế Tử nghiệp sụp đổ, toàn bộ tập đoàn Thịnh Thế của các anh cũng sẽ theo đó mà xong đời. Nhưng rất nhanh, bộ phận dịch vụ ăn uống đã gửi đến doanh số bán hàng của tháng này. Theo số liệu trên báo cáo doanh số bán hàng, tháng này, doanh số của họ đã giảm mạnh đến 30%. Tập đoàn Thịnh Thế bắt đầu tổ chức hoạt động giao đồ ăn, đã gây ra tác động rất lớn đến hoạt động kinh doanh của chúng ta. Người phụ trách bộ phận bán hàng lo lắng nói. Hàn Vũ Nặc nhìn vào báo cáo doanh số bán hàng đó nhưng lại cười khẩy. Cô ta thản nhiên nói, hoảng cái gì? Đã là tập đoàn Thịnh Thế đang đổ tiền vào trợ cấp thì người tiêu dùng đương nhiên thấy có lợi thì chạy đến đó rồi. Nhưng đến khi họ trợ cấp xong, khách hàng của chúng ta chắc chắn sẽ quay lại. Hàn Vũ Nặc rất tự phụ với suy nghĩ của mình. Cô ta cho rằng tập đoàn Vinh Tín mới là ông lớn trong ngành dịch vụ ăn uống của thành phố Thiên Hải. Ngành dịch vụ ăn uống của thành phố Thiên Hải có loạn hay không, tập đoàn Vinh Tín sẽ quyết định. Trương Dịch là một kẻ ngoại đạo, chỉ là thanh niên bồng bột, cho rằng mình nhiều tiền là có thể đến chia một chén canh, sớm muộn gì cũng sẽ đập đầu chảy máu. Cho nên, mặc dù nhìn thấy báo cáo doanh số bán hàng của bộ phận dịch vụ ăn uống trong tháng giảm 30%, cô ta vẫn thản nhiên. Nhưng, nửa tháng sau, vấn đề mới bắt đầu trở nên không thể kiểm soát được. Toàn bộ thành phố Thiên Hải, kéo theo rất nhiều khách sạn và nhà hàng ở tỉnh Giang Nam đều gửi đến những tin tức tồi tệ. Báo cáo doanh số bán hàng mà những người phụ trách các khu vực lớn gửi đến, mức độ thiệt hại về doanh số bán hàng không những không giảm mà ngược lại còn vượt quá 50%. Toàn bộ ngành dịch vụ ăn uống là trụ cột của tập đoàn Vinh Tín, vậy mà lại bị chặt đứt. Chuyện này rốt cuộc là thế nào? Lần này Hàn Vũ Nặc thực sự không ngồi yên được nữa rồi. Nếu như ngay cả ngành trụ cột của tập đoàn Vinh Tín cũng bị lung lay thì vị trí chủ tịch của cô ta cũng không ngồi vững được nữa. Phó chủ tịch Lý Xuân Minh đến báo cáo, nghe nói là do bị dịch vụ giao đồ ăn tác động, dẫn đến hiện tại khách hàng đến cửa hàng tiêu dùng ngày càng ít. Ăn uống hàng ngày, dân văn phòng đều bắt đầu sử dụng Mây Tour để đặt đồ ăn. Thậm chí có một số buổi liên hoan lớn, đều có thể đặt trước cả bàn từ khách sạn 5 sao. Như vậy, chúng ta vẫn làm dịch vụ ăn tại chỗ thì có vẻ hơi lạc lõng. Chỉ có thể dựa vào chất lượng dịch vụ và hương vị để thu hút một số khách hàng trung thành đến tiêu dùng. Nhưng theo xu hướng hiện tại, lượng khách hàng mất đi chỉ có thể ngày càng nghiêm trọng. Trừ khi chúng ta thay đổi, nếu không thì không thể cứu vãn được cục diện tồi tệ này. Hàn Vũ Nặc há hốc mồm, bộ ngực đầy đặn rung lên dữ dội, khiến Lý Xuân Minh không nhịn được mà lén nhìn. Không có lý nào cả, giá cả của dịch vụ giao đồ ăn là nhược điểm, căn bản không thể trở thành lựa chọn hàng đầu của mọi người khi ăn uống. Hàn Vũ Nặc nhíu mày, cắn móng tay đi đi lại lại. Phó chủ tịch Lý, ông đã điều tra chưa? Lý Xuân Minh nghe vậy, vội vàng báo cáo, chúng tôi đã điều tra rồi. Đặt hàng trên Mây Tour, giá cả đặc biệt rẻ, giá niêm yết chỉ đắt hơn ăn tại chỗ 3 đến 5 tệ. Nhưng hiện tại họ đang làm hoạt động, luôn phát xuống đủ loại phiếu giảm giá. Cho nên số tiền mà người tiêu dùng thực tế bỏ ra còn rẻ hơn cả ăn tại chỗ. Hàn Vũ Nặc đập bàn, chính là cái này. Nói như vậy, vẫn là tập đoàn Thịnh Thế đang điên cuồng đổ tiền để thu hút khách hàng thôi. Cô ta thở phào nhẹ nhõm, cảm thấy trong lòng thoải mái hơn nhiều, dường như mọi chuyện vẫn nằm trong dự liệu của cô ta. Ha ha, Trương Dịch, anh đúng là có bản lĩnh. Vậy mà lại đổ tiền như vậy để kéo khách hàng. Chỉ tiếc là anh không thể duy trì mức ưu đãi này mãi được. Đối với tập đoàn Vinh Tín của chúng tôi cũng không thể tạo ra ảnh hưởng quá lớn. Lý Xuân Minh nghe xong lời này, muốn nói lại thôi, nhưng, theo như chúng tôi điều tra, bên Tao Bao mặc dù đã đầu tư không ít vốn nhưng nhìn chung vẫn nằm trong phạm vi có thể chịu đựng. Cái gì? Không thể nào, tuyệt đối không thể. Hàn Vũ Nặc giơ bàn tay phải của mình lên, bàn tay ngọc ngà trắng nõn mềm mại, đây chính là bàn tay Quan Âm tượng trưng cho tướng Đại Phúc trong truyền thuyết. Nếu lấy ra ăn tại chỗ để làm dịch vụ giao đồ ăn, tính cả chi phí đóng gói và chi phí giao hàng thủ công, mỗi đơn hàng hắn ít nhất phải bù lỗ 15 đến 20 tệ. Tổng lượng đơn hàng mỗi ngày ở các thành phố lớn của tỉnh Giang Nam cộng lại ít nhất cũng phải vài chục triệu. Hắn ta mỗi ngày đốt tiền mấy trăm triệu, có thể chống đỡ được bao lâu? Hàn Vũ Nặc vẫn rất hiểu biết về một số thông tin cơ bản trong ngành. Lý Xuân Minh thở dài. Nhưng theo như chúng tôi điều tra, chi phí mà họ đầu tư cho mỗi đơn hàng chỉ chưa đến 5 tệ.
Cái gì? Hàn Vũ Nặc kinh ngạc đến mức ngã ngồi phịch xuống ghế sofa, trợn tròn mắt. Chuyện này không thể nào. Nửa tháng trước, Trương Dịch bị Hàn Vũ Nặc chọc tức đến mức nổi điên, hắn muốn dạy cho người phụ nữ không biết trời cao đất rộng này một bài học. Trước đây đã để Dương Kỳ làm dự án, chính là dùng để đánh mạnh vào tập đoàn Vinh Tín. Một núi không thể có hai hổ, bên gối nằm sao có thể để người khác ngáy ngủ. Thành phố Thiên Hải chỉ cần có một doanh nghiệp siêu cấp là tập đoàn thịnh thế là đủ rồi, cho nên sự tồn tại của tập đoàn Vinh Tín trở nên rất thừa thãi. Vì vậy, hắn gọi Dương Kỳ đến, hỏi hắn ta dự án mây tour làm thế nào rồi. Hai người ngồi uống trà với nhau, Dương Kỳ nghe Trương Dịch đột nhiên hỏi đến, trên mặt cũng nở nụ cười nhàn nhạt. Tổng giám đốc Trương, giai đoạn bố trí trước mắt cơ bản đã hoàn thành. Có lượng khách hàng và uy tín của Taobao làm nền tảng, chúng ta rất nhanh có thể kéo được đủ số lượng khách hàng. Hơn nữa các khu vực lớn của tỉnh Giang Nam, lợi dụng sự thuận tiện của nhân viên kinh doanh Taobao của chúng ta, cũng đã liên lạc với các doanh nghiệp dịch vụ ăn uống ở các địa phương. Dự án muốn ra mắt, thực ra có thể tiến hành bất cứ lúc nào. Chỉ là hiện tại vẫn còn một vấn đề quan trọng cuối cùng, vẫn chưa nghĩ ra cách giải quyết tốt. Trương Dịch nghe báo cáo của Dương Kỳ, hài lòng gật đầu. Sau khi hắn ta nhậm chức, đã quản lý toàn bộ Taobao một cách rất tốt. Bởi vì bản thân là nhân tài thương mại điện tử chuyên nghiệp nên làm những việc này, thậm chí còn thoải mái hơn Tô Minh Ngọc. Kéo theo đó, nền tảng phụ của ngành dịch vụ giao đồ ăn mà mấy người đã bàn bạc trước đây là Mây Tour cũng đã được đưa vào chương trình nghị sự. Nghe Dương Kỳ nói vẫn còn mấy vấn đề chưa giải quyết được, Trương Dịch cười nói đi xem nào, biết đâu tôi có cách giúp anh giải quyết thì sao. Những vấn đề nhỏ hắn không giỏi, những chuyện vặt vãnh hắn cũng không bao giờ quan tâm. Nhưng về hướng đi lớn, hắn lại có tầm nhìn mà không ai khác có được. Dương Kỳ suy nghĩ một chút, nghiêm túc nói với Trương Dịch, nói trắng ra, vẫn là do tính hạn chế của ngành dịch vụ giao đồ ăn. Bản thân dịch vụ giao đồ ăn so với ăn tại chỗ đã có nhiều giá trị gia tăng. Chẳng hạn như phí đóng gói và phí giao hàng của nhân viên giao hàng, sẽ khiến chi phí cho một bữa ăn của người tiêu dùng tăng lên rất nhiều. Vì vậy, người bình thường thường thích dành thời gian đi ăn tại chỗ hơn là chọn dịch vụ giao đồ ăn đắt tiền. Ông cũng hiểu mà, tinh thần cần kiệm của người dân nước ta đã được truyền lại từ lâu. Dương Kỳ nói đùa, cho nên, nếu không thể giảm chi phí giao đồ ăn, công việc chúng ta làm sẽ không có nhiều khác biệt so với ngành dịch vụ giao đồ ăn truyền thống, vẫn là phục vụ cho tầng lớp trung lưu. Hắn ta gõ gõ vào bàn, còn tầng lớp giàu có thì không coi trọng, đại chúng bình thường thì không đủ tiền. Đây chính là điều khó xử nhất, giống như tình trạng của Amazon ở nước ta vậy. Vấn đề mà Dương Kỳ nêu ra rất sắc bén. Đây cũng là lý do tại sao hiện tại trong nước vẫn chưa xuất hiện một nền tảng giao đồ ăn thống nhất. Nhưng Trương Dịch nghe xong, rất nhanh đã cười lớn. Ha ha ha, thì ra là thế, anh này. Dương Kỳ, có vấn đề thì nói với tôi sớm chứ. Trên mặt Dương Kỳ lộ vẻ kinh ngạc, nhìn Trương Dịch không thể tin nổi. Tổng giám đốc Trương, chẳng lẽ ông lại có ý kiến nữa rồi sao? Hoạt động nội tâm của hắn ta là, chết tiệt, tôi đã nghĩ mấy tháng mà không nghĩ ra cách nào hay, ông vừa lên đã đưa ra câu trả lời. Sếp ơi, tôi còn có thể làm ăn không vậy? Nghe xong vấn đề của Dương Kỳ, trên mặt Trương Dịch nở nụ cười, lập tức đưa ra lời chỉ bảo cho hắn ta. Tư duy hiện tại của anh vẫn chưa đúng lắm. Tất nhiên, có thể nghĩ đến việc tích hợp dịch vụ giao đồ ăn, đã rất lợi hại rồi. Chỉ là còn thiếu một chút, chỉ một chút thôi. Trương Dịch so sánh ngón tay út của mình. Dương Kỳ nhíu mày, vẻ mặt nghiêm túc dựa vào Trương Dịch, để có thể nghe rõ hơn những lời hắn ta nói. Trương Dịch cũng không bán đứng, từ từ nói. Anh xem, vấn đề mà chúng ta cần giải quyết nhất hiện tại, thật ra rất đơn giản, chính là vấn đề tiền bạc. Thứ nhất, việc quan trọng nói 3 lần, điểm thứ nhất quan trọng nhất chính là người tiêu dùng. Không có đủ người tiêu dùng ủng hộ thì hoạt động kinh doanh của anh căn bản không thể tiếp tục. Cho nên điểm thứ nhất, nhất định phải đưa ra đủ ưu đãi cho người tiêu dùng. Thứ hai, là tiền mà thương gia cần kiếm được. Điểm này nhất định phải đảm bảo, không kiếm được tiền thì người ta không làm nữa. Thứ ba, là tiền mà anh em giao đồ ăn kiếm được. Họ kiếm được tiền rồi, mới liều mạng đi giao đồ ăn. Trương Dịch nói đến đây thì dừng lại, không có điểm thứ tư. Dương Kỳ nghe xong, trong mắt đầy vẻ kỳ quái. Khoan đã, Tổng Giám đốc Trương, chẳng lẽ ông đến đây để làm từ thiện sao? Vậy thì mọi lợi ích đều để người ta lấy đi hết, chúng ta kiếm tiền bằng cách nào? Không. Trương Dịch mỉm cười lắc đầu. Muốn lấy, trước tiên phải cho, chỉ cần có thể chiếm lĩnh thị trường, sớm muộn gì chúng ta cũng kiếm được tiền, hơn nữa là tiền lớn. Vẫn là 3 điểm, anh nghe cho kỹ. Thứ nhất, về phía người dùng, giai đoạn đầu dùng kênh và uy tín của Taobao chúng ta, biến lưu lượng khách hàng thành tiền mặt thu hút đến Mây Tour. Việc đầu tiên anh phải làm là hình thành cho họ thói quen ăn đồ ăn giao tận nơi.
Cho nên lúc đầu, nhất định phải đưa ra đủ nhiều ưu đãi. Thứ có thể mua được bằng 20 đồng, anh hãy phát cho họ một phiếu giảm giá 10 đồng, để họ chỉ phải trả một nửa tiền. Cứ cách 3-4 hôm lại làm như vậy, họ sẽ hình thành thói quen gọi đồ ăn giao tận nơi. Nhưng chúng ta vẫn để giá niêm yết là 20. Như vậy, đến khi hình thành cho họ thói quen gọi đồ ăn giao tận nơi, nhìn thấy số tiền đột nhiên phải trả thêm, họ cũng có thể chấp nhận. Dù sao thì đây không phải là tăng giá, mà là mất đi lợi ích đã được hưởng trước đó. Đây là hai khái niệm khác nhau, hiển nhiên là khái niệm sau dễ được chấp nhận hơn. Dương Kỳ liên tục gật đầu. Điểm này tôi hiểu, nói trắng ra chính là bồi dưỡng thói quen tiêu dùng của người dùng. Điều này giống với hoạt động ban đầu của Taobao. Trương Dịch tiếp tục nói, điểm thứ hai, về phía nhà hàng. Nhà hàng muốn kiếm tiền nhưng người tiêu dùng muốn tiết kiệm tiền. Đây không phải là mâu thuẫn không thể điều hòa, mà là vấn đề có thể giải quyết được. Đối với chúng ta mà nói, đây cũng là vấn đề dễ giải quyết nhất. Dương Kỳ hỏi, lời này có ý gì? Trương Dịch cười cười, phân tích cho hắn ta, anh xem, nhà hàng muốn kiếm của một người 5 đồng, hay là kiếm của 5 người 1 đồng. Dương Kỳ cũng hiểu ngay, tất nhiên là kiếm của 5 người 1 đồng rồi. Bởi vì 5 người này sau khi gọi đồ ăn, cũng có khả năng trở thành khách hàng quen, sẽ cung cấp nguồn thu nhập liên tục. Đúng, để nhà hàng kiếm được nhiều tiền hơn, để người tiêu dùng tiết kiệm được tiền. Gốc rễ của vấn đề nằm ở đây, tăng lượng. Chúng ta trước tiên dùng ưu đãi lớn để thu hút người tiêu dùng, để họ gọi đồ ăn giao tận nơi trên nền tảng. Như vậy, lượng đơn hàng mà nhà hàng nhận được sẽ tăng lên, tương ứng cũng sẽ đưa ra một số ưu đãi nhất định cho đơn hàng. Đến lúc đó thậm chí không cần chúng ta nhắc nhở, họ tự sẽ làm. Lợi nhuận ít nhưng bán được nhiều, đây là điều mà họ mong muốn làm nhất. Nhưng mà, còn vấn đề chi phí phụ. Dương Kỳ nhíu mày, đây là điều mà tôi lo lắng nhất. Phí bao bì và phí anh em giao đồ ăn tính thế nào? Ai chịu trách nhiệm? Trong quá trình vận chuyển, phí bao bì không phải là một con số nhỏ. Bởi vì một đơn hàng chỉ có 20 đồng, riêng phí bao bì cho các loại đồ dùng ăn uống ít nhất cũng phải mất 5-6 hào. Hơn nữa, phí giao hàng một đơn thường vào khoảng 10 đến 15 đồng. Chi phí như vậy, nếu dùng để gọi 1-20 bữa trưa bình thường, căn bản là không hợp lý. Trương Dịch cười. Đúng là vậy, đây là những vấn đề lớn, nhưng mà, thực ra cũng không khó giải quyết. Chi phí giao đồ ăn trong nước cao như vậy, nguyên nhân cũng rất đơn giản. Anh em giao đồ ăn không có một nhóm thống nhất để phân đơn cho họ. Nói chung, anh em giao đồ ăn chỉ phục vụ cho một doanh nghiệp ăn uống lớn nào đó, sau đó nhận hoa hồng theo đơn hàng. Nói chung, nếu mỗi ngày có thể giao được hơn 15 đơn thì coi như là kinh doanh tốt rồi. Cũng chính vì vậy, phí giao hàng một đơn phải cao, nếu không thì căn bản không có ai làm công việc này. Trương Dịch cầm một tách trà ngồi xuống bàn làm việc, cười ha ha nhìn Dương Kỳ. Thực ra vấn đề này cũng giống như giải quyết giá đồ ăn của thương gia. Vấn đề đồ dùng ăn uống này dễ giải quyết, chỉ cần giảm một phần lượng đồ ăn trong đơn giao đồ ăn là được. Anh hiểu mà, bây giờ mọi người đều ủng hộ ăn 7 phần no. Lượng đồ ăn lớn như vậy ở nhà hàng có thể giảm bớt một chút, dù sao thì sau khi cho vào đồ dùng ăn uống, cũng không ai thực sự so đo từng chút một. Như vậy, chi phí đồ dùng ăn uống của thương gia có thể khấu trừ từ tiền đồ ăn. Còn về anh em giao đồ ăn, lượng đơn hàng mà chúng ta cung cấp cho họ chắc chắn sẽ tăng mạnh theo số lượng đơn hàng. Ở các doanh nghiệp ăn uống bình thường, họ một ngày chỉ có thể giao được khoảng 1-20 đơn. Nhưng ở đây, họ có thể phục vụ cho tất cả các nhà hàng và người tiêu dùng. Trương Dịch dang rộng hai cánh tay, như thể đang ôm lấy thị trường ăn uống khổng lồ. Cho nên tôi tạo ra cho họ một thị trường vô tận. Chỉ cần họ chịu làm, sẽ có vô số tiền để kiếm. Như vậy, mặc dù đơn giá có thấp hơn một chút nhưng tổng thu nhập sẽ tăng lên. Anh thấy, những người lựa chọn đi giao đồ ăn có sợ vất vả không? Không, họ chỉ sợ không có tiền thôi. Lời của Trương Dịch như tiếng chuông thức tỉnh người trong mộng. Tư duy của Dương Kỳ vẫn còn mắc kẹt trong hình thức giao đồ ăn cũ, không có được suy nghĩ đột phá như Trương Dịch. Lúc này nghe xong một tràng lời của Trương Dịch, trực tiếp vỗ mạnh đùi. Cách này hay, tuyệt quá, chỉ cần tăng lượng đơn hàng thì dù là thương gia, người tiêu dùng hay anh em giao đồ ăn đều có thể hưởng lợi. Như vậy chúng ta cũng có không gian để kiếm lời, đây chính là một mũi tên trúng 4 đích. Dương Kỳ mừng rỡ, lúc này nhìn Trương Dịch liên tục thán phục. Tổng giám đốc Trương, anh đúng là thiên tài kinh doanh của Thiên Hải, không, của thế giới, vấn đề khó như vậy mà anh đều có thể dễ dàng giải quyết. Tôi Dương Kỳ này thực sự tâm phục khẩu phục. Trương Dịch mỉm cười, xua tay. Không có gì, chỉ là thao tác cơ bản thôi. Làm ăn muốn kiếm tiền lớn, nhất định không thể gian dối, hại người lợi mình. Chỉ có để phần lớn mọi người được hưởng lợi thì công việc kinh doanh như vậy mới có thể bền vững và có không gian lợi nhuận lớn nhất. Dương Kỳ rất nghiêm túc gật đầu. Được, tôi sẽ đi sắp xếp ngay.
Vừa mới ra mắt, Mây Tour đã sử dụng cách thức phát tiền để trợ cấp rất nhiều cho người tiêu dùng. Như vậy, ngay từ đầu đã đón nhận một lượng đơn hàng bùng nổ. Mà lượng đơn hàng cao, các thương gia cũng thu được rất nhiều tiền, đồng thời số lượng đơn hàng giao đồ ăn cũng tăng theo. Lúc đầu, vẫn có rất nhiều cửa hàng ở trạng thái quan sát, thậm chí có những cửa hàng tệ hơn còn khinh thường mô hình giao đồ ăn của Mây Tour. Hừ, chúng tôi tự kinh doanh đồ ăn tại chỗ rất tốt, còn phải vất vả đóng gói giao đồ ăn, phiền phức biết bao. Đúng vậy, mỗi ngày chúng tôi còn bận tiếp khách ăn tại chỗ, ai có thời gian làm đồ ăn giao đi. Đến lúc đó chắc chắn còn bị nền tảng moi tiền, chúng tôi không ngốc. Rất nhiều cửa hàng đã từng làm mô hình giao đồ ăn này. Nhưng nói ra thì mô hình như vậy kiếm được không nhiều tiền lắm. Đặc biệt là những nhà hàng kinh doanh rất tốt, cũng như những khách sạn cao cấp có quy mô lớn hơn, căn bản sẽ không cân nhắc đến những điều này. Cho nên lúc đầu, số lượng thương gia trên Mây Tour không nhiều lắm. Tuy nhiên, lấy Thiên Hải làm ví dụ, cho dù chỉ có một số ít thương gia tham gia vào Mây Tour nhưng vì đã tích hợp những người kinh doanh ăn uống ở các nơi trong khu vực nên tổng thể số lượng rất lớn. Một khu phố có hơn 50 cửa hàng kinh doanh ăn uống, chỉ cần có 20 cửa hàng tham gia vào Mây Tour là có thể cung cấp cho người tiêu dùng toàn bộ khu vực lựa chọn rồi. Trong thời gian đó, vì Mây Tour phát rất nhiều phong bao lì xì, khiến vô số người tiêu dùng trải nghiệm được phúc lợi mua đồ ăn giao đi giá rẻ nên những nhà hàng tham gia vào Mây Tour trực tiếp trở nên rất đắt khách. Không còn cách nào khác, sau khi tập đoàn Thịnh Thế có khoản vay không thế chấp của ngân hàng Hoa Dân thì vốn rất hùng hậu. Cho nên kế hoạch phúc lợi của Mây Tour sẽ thực hiện trong 3 tháng liền. Phố Vạn Nguyên ở Thiên Hải là một phố đi bộ nổi tiếng. Nơi đây có rất nhiều cửa hàng ăn uống, từ nhà hàng 3 sao Michelin cho đến cửa hàng đồ ăn sáng chỉ có vài chục mét vuông. Lẩu Tứ Xuyên Từ Phúc là một cửa hàng lâu đời đã kinh doanh hơn 20 năm, làm ăn vẫn luôn rất tốt. Trưa hôm đó, ông chủ Từ Phúc của Lẩu Tứ Xuyên Từ Phúc đi ra từ phía sau, nhìn thấy nhà hàng vắng tanh, lập tức cau mày. Tiểu Ngô, sao hôm nay lại ít người thế này? Từ Phúc cau mày hỏi nhân viên phục vụ Tiểu Ngô. Tiểu Ngô vì khách quá ít, đang ở đó buồn chán đuổi ruồi. Nghe ông chủ hỏi, hắn ta nhún vai, gần đây tập đoàn Thịnh Thế không phải đang làm Mây Tour giao đồ ăn sao? Phúc lợi tốt lắm, bây giờ mọi người đều gọi đồ ăn giao đi. Những ngày này, khách của chúng ta cũng ngày càng ít, anh xem kìa. Đã hơn 12 giờ rồi, mà người còn chưa bằng 1/3 ngày thường. Từ Phúc tỏ vẻ không vui, nghiến răng thầm mắng một câu, làm trò gì thế? Giao đồ ăn toàn là lừa đảo, nhà chúng ta buôn bán tốt như vậy, căn bản không cần hợp tác với nền tảng nào cả. Anh tưởng họ tốt bụng à, họ đều phải trích phần trăm, tôi từ già này không ngốc đâu. Tiểu Ngô nhếch mép, nhưng giao đồ ăn thực sự rất tiện. Từ Phúc trợn tròn mắt, chỉ vào đầu hắn ta mắng, cậu này, đừng để vẻ bề ngoài đánh lừa. Giao đồ ăn này không thể làm lâu dài được, đắt lắm. Cậu xem đi, bây giờ không chỉ nhà chúng ta ít khách, nhà khác cũng vậy. Đợi đến lúc Mây Tour đốt tiền xong, những người tiêu dùng thấy giao đồ ăn đắt sẽ quay lại thôi. Ông ta cầm quạt phe phẩy, tức giận đi ra khỏi cửa. Nhìn cả phố đi bộ, ngày thường vào thời điểm này, phố này đều chật ních người. Đừng nói là ngồi chật ních bên trong, ngay cả bên ngoài cũng phải xếp hàng lấy số mới có thể ăn được. Nhưng kể từ khi Mây Tour ra mắt, người ngày càng ít đi. Từ Phúc ngẩng đầu nhìn những tòa nhà văn phòng cao tầng không xa. Bên trong có vô số nhân viên văn phòng, đó đều là những khách hàng quan trọng của ông ta. Nhưng bây giờ họ không xuống ăn tại chỗ nữa, vì có đồ ăn giao tận nơi, có thể thoải mái ăn trong khu vực ăn uống của công ty. Không cần đến nhà hàng dành chỗ, còn tiết kiệm thời gian, như vậy không phải rất thoải mái sao? Bản thân mỗi ngày chỉ có 2 giờ nghỉ trưa, ra ngoài ăn một bữa, đi về mất hơn 1 tiếng. Vì vậy, tất nhiên họ muốn gọi đồ ăn giao đi rồi. Sao mọi người lại không đến ăn nhỉ? Từ Phúc khẽ thở dài. Ngay lúc này, bên tai đột nhiên truyền đến tiếng xe máy điện chạy qua gấp gáp. Vù. Một cơn gió thổi qua, thổi bay mấy tờ quảng cáo trên mặt đất, thổi vào mặt Từ Phúc. Phì, ai lại đi xe như thế, vội đi đầu thai à? Từ Phúc tức giận chỉ quạt vào chiếc xe máy điện đó mà mắng. Anh chàng đi xe máy điện mặc một bộ đồng phục màu vàng, sau lưng có viết 3 chữ to Mây Tour, mà phía sau xe máy điện còn đặt một thùng đựng đồ ăn giao đi rất lớn. Hắn ta dừng xe ở một cửa hàng nhỏ bên cạnh, cười thật thà với bên này, xin lỗi anh nhé, anh lớn. Nhìn anh chàng da ngăm đen thật thà này, Từ Phúc hừ lạnh một tiếng, thằng quê. Sau khi anh chàng giao đồ ăn dừng lại, bà chủ cửa hàng bên cạnh lập tức xách 2 túi đồ ăn giao đi lớn đi ra. Đến rồi à, nhanh, bên này đang giục đây. Đây là của 20 người, ở ngay khu Kinh Bắc. Anh chàng giao đồ ăn nhan tay nhanh chân bỏ đồ ăn giao đi vào thùng. Chị Tôn, hôm nay chị làm ăn tốt nhỉ? Bà chủ cười tươi như hoa, ha, cũng tạm thôi. Hôm nay đã bán được hơn 200 đơn rồi. Ôi,
Bận hơn bình thường gấp mấy lần, tôi và ông lão nhà tôi đang định thuê thêm một người nữa. Từ Phúc nghe vậy, vốn định quay người vào cửa hàng, lúc này đột nhiên quay phát lại, mắt mở to hết cỡ. Nửa ngày đã làm được hơn 200 đơn. Người hàng xóm bên cạnh này mới chuyển đến năm ngoái, cửa hàng chỉ có hơn chục mét vuông, không kê được mấy cái bàn. Ngày thường chỉ có thể làm một số món ăn gia đình, buôn bán cũng không được coi là quá tốt. Nhưng sao đột nhiên lại trở nên đắt khách thế này? Nhà hàng của ông ta lớn hơn cửa hàng bên cạnh, nổi tiếng hơn, đồ ăn ngon hơn. Lúc làm ăn tốt nhất, nửa ngày cũng chỉ được như thế này. Cửa hàng của họ cũng chẳng có mấy người, chẳng lẽ là vì giao đồ ăn? Có nhiều người ăn đồ ăn giao đi đến vậy sao? Từ Phúc kinh ngạc. Đợi đến khi anh chàng giao đồ ăn mang đồ đi, ông ta mới lén lút đi qua, gọi bà chủ đang định quay về. Chị Tôn, hôm nay làm ăn tốt nhỉ? Từ Phúc cười nói. Chị Tôn nhìn ông chủ quán lẩu cay bên cạnh, trong lòng khá ngạc nhiên. Ông từ này ngày thường căn bản không thèm nhìn đến quán ăn nhỏ của họ, sao hôm nay lại đến cười tươi thế này? Nhưng có câu nói hay, người ta đưa tay không đánh người cười. Bà cũng cười đáp lại, ồ, ông Từ à, giữa trưa không bận rộn ở cửa hàng, ra đây làm gì thế? Tôi còn có việc, không nói chuyện với ông nhiều được. Chờ đã, chị Tôn, cửa hàng của chị cũng chẳng có mấy người. Có gì mà bận, Từ Phúc chỉ vào cửa hàng của bà. Bên trong đúng là không có một ai ăn, chỉ có 6 cái bàn cũ kỹ bày ở đó. Chị Tôn cười bí ẩn, bây giờ ai còn dựa vào ăn tại chỗ để kiếm tiền nữa, giao đồ ăn kiếm được nhiều hơn. Nói xong, chị Tôn cũng không lãng phí thời gian với Từ Phúc nữa, bây giờ tay chị ấy mềm nhũn vì kiếm tiền rồi. Trước đây vào thời điểm kinh doanh tốt nhất trong ngày, cũng chỉ có hơn 100 khách hàng. Nhưng bây giờ, một ngày bận rộn, ít nhất cũng có thể bán được 400-500 đơn. Trực tiếp khiến chị ấy kiếm được nhiều hơn gấp 3-4 lần. Không ai không thích tiền, bây giờ chị ấy và ông chồng của mình đều bận rộn như điên, chính là muốn nhân cơ hội này kiếm nhiều tiền hơn. Trước đây, khi mọi người đến ăn tại quán, họ đều chê cửa hàng của họ nhỏ, không đủ trang trọng. Nhưng nếu gọi đồ ăn mang về thì mọi người không nhìn thấy những thứ này. Cho dù bạn không có cửa hàng mà chỉ có một xưởng cũng có thể làm được. Tất nhiên, giấy phép vệ sinh an toàn thực phẩm của họ cũng đầy đủ. Món ăn của họ có hương vị như đồ ăn gia đình, không thể so sánh với nhà hàng lớn. Nhưng lượng nhiều, phần đủ, rất nhanh đã chiếm được cảm tình của nhiều nhân viên văn phòng bình thường. Từ Phúc nhìn tình hình trong cửa hàng của chị Tôn, anh Tôn lại xách thêm vài hộp đồ ăn mang về ra đặt lên bàn. Tinh tinh, phía sau Từ Phúc vang lên tiếng xe điện, lại có một shipper giao đồ ăn đến, cười hi hi với hắn ta. Ông chủ, tránh ra một chút. Từ Phúc vội vàng tránh ra. Rất nhanh, chị Tôn lại xách đồ ăn mang về đến. Đây là đơn hàng thứ 15 của Đường Sương Vận, shipper phải nhanh lên nhé. Từ Phúc thất thần đi về. Nhìn thấy cửa hàng của mình vắng tanh, 4-5 khách hàng đang thong thả ăn uống ở đó. Nếu tính theo lượng khách này thì một ngày chỉ tiền điện nước và tiền thuê nhà cũng không đủ bù vào. Mây tua, Từ Phúc đi vào cửa hàng, suy nghĩ một chút rồi nói với Tiểu Ngô, chúng ta cũng thử xem. Những người kinh doanh đều không bao giờ dậy sớm nếu không có lợi và ở đâu có lợi ích thì khứu giác của họ sẽ nhạy hơn bất cứ thứ gì. Nhìn thấy mọi người xung quanh đều ăn được cua, ngày càng có nhiều người tham gia vào mây tour. Về mảng shipper giao đồ ăn, thành phố Thiên Hải vốn có những người chuyên giao đồ ăn. Dương Kỳ ban đầu định kéo họ về, trở thành người giao hàng ký hợp đồng của mây tour. Nhưng khi nghe nói phí giao hàng mỗi đơn chỉ có 6 tệ, những tay già đời đó lập tức chửi bới. Đùa gì thế, bình thường chúng tôi giao một đơn ít nhất cũng phải 10 tệ, đường xa còn phải trả thêm tiền. 6 tệ, coi thường ai vậy? Đúng vậy, những doanh nghiệp kinh doanh ăn uống lớn khác hào phóng hơn các người nhiều. Không có tiền thì đừng học người ta làm đồ ăn mang về. Nhân viên của Mây Tour bình tĩnh giải thích. Chúng tôi là đơn vị tập hợp tất cả các cửa hàng kinh doanh ăn uống trong toàn thành phố. Nói cách khác, chỉ cần các anh đến 24 giờ đều sẽ có đơn hàng. Chỉ cần các anh chịu khó, tiền sẽ không có giới hạn. Tổng cộng cũng tốt hơn các anh bây giờ, mỗi ngày lượng đơn hàng ít như vậy. Cho dù giá mỗi đơn có cao hơn thì kiếm được bao nhiêu. Một số shipper giao đồ ăn nghe xong những lời này, đều lộ ra vẻ trầm tư. Giao đồ ăn không phải là một nghề chính đáng. Nhiều người làm nghề này, hoặc là mới tốt nghiệp chưa tìm được việc làm phù hợp, coi đây là nghề tạm thời. Hoặc là đã lớn tuổi, không làm được việc khác. Thông thường nếu có hướng đi tốt hơn, mọi người sẽ lập tức từ bỏ công việc này. Suốt ngày dầm mưa dãi nắng, kiếm được lại ít, ai muốn làm chứ? Một tay già đời không kiên nhẫn vẫy tay, đừng nói mấy thứ vô dụng với chúng tôi. Giá mỗi đơn không tăng lên 12 tệ, chúng tôi sẽ không hợp tác với các anh. Nhân viên của Mây Tour chỉ cười nhạt, không để trong lòng. Các anh cứ cân nhắc trước, sau này nếu đổi ý thì vẫn có thể tìm tôi.
nhưng nhất định phải nhanh lên. Sau khi trở về, nhân viên đó báo cáo tình hình này với Dương Kỳ. Đa số các nhóm shipper giao đồ ăn đều có thái độ như vậy. Nếu không đưa ra phí giao hàng đủ cao, họ sẽ không muốn hợp tác. Dù sao cũng đã phải đi đến bước giao đồ ăn rồi, không thể trông chờ tư tưởng sẽ tiến bộ đến mức nào. Không sao, Tổng Giám đốc Trương đã có kế hoạch rồi. Dương Kỳ thản nhiên nói, giao đồ ăn không phải là công việc gì khó khăn, có tay là làm được. Bây giờ đã có định vị rồi, cũng không cần phải có người giao hàng lâu năm. Bây giờ chúng ta sẽ tuyển dụng trên toàn xã hội. Rất nhanh họ sẽ biết, được giao đồ ăn cho Mây Tour là một việc hạnh phúc đến mức nào. Ảnh hưởng của Taobao quá lớn, vì vậy Mây Tour cũng nhanh chóng được nhiều người biết đến. Ít nhất là ở thành phố Thiên Hải và hầu hết các khu vực của tỉnh Giang Nam đều như vậy. Vương Cương là người bỏ học cấp 3 để đi làm. Đã từng vào tiệm gội đầu, từng phụ bếp trong quán ăn nhỏ, từng khuân vác gạch trên công trường. Ở thành phố Thiên Hải đã 3-5 năm, trong tay vẫn chưa tích góp được một xu nào. Gần đây, hắn ta lại theo người cùng quê đi giao đồ ăn. Đã hơn 25 tuổi, ở quê nhà thì tuổi này con cái đã gọi bố rồi. Hắn ta không có tiền, cũng không cưới được vợ, lúc này mới bắt đầu lo lắng cho tương lai. Rốt cuộc thì làm thế nào mới có thể kiếm được tiền? Bây giờ chỉ cần có thể kiếm được tiền, bảo tôi ăn cứt tôi cũng làm. Vương Cương buồn bã nghĩ. Một ngày nọ, khi đang giao đồ ăn, hắn ta đi ngang qua một trạm xe buýt, đột nhiên nhìn thấy quảng cáo tuyển dụng shipper giao đồ ăn của Mây Tour. Mây Tour cam kết trọng đại, 24 giờ đều có thể nhận đơn hàng. Mỗi ngày không giới hạn số lượng đơn hàng, ai nhan tay thì được. Chỉ cần bạn chịu khó, thu nhập hàng tháng hơn chục ngàn không phải là mơ. Vương Cương lúc đó đã bị sốc. Cái gì? Thu nhập hàng tháng hơn chục ngàn? Không thể nào. Trong mắt hắn ta, những người có thể thu nhập hàng tháng hơn chục ngàn đều là những người tốt nghiệp đại học, ăn mặc bảnh bao làm việc ở các tòa nhà văn phòng. Một người như hắn ta không có học vấn, không có gia thế, một tháng chỉ cần có 6-7 nghìn là rất hài lòng rồi. Có phải lừa đảo không vậy? Hắn ta rất căng thẳng nắm chặt tay, nhưng mà, Mây Tour là công ty con của Taobao. Taobao lại là sản nghiệp của tập đoàn Thịnh Thế. Đây là doanh nghiệp top 10 của tỉnh Giang Nam, không thể lừa đảo được chứ. Suy nghĩ hồi lâu, lòng bàn tay hắn ta đã toát mồ hôi vì căng thẳng. Nhìn vào thông tin liên hệ của phòng nhân sự bên dưới, cuối cùng hắn ta đã hạ quyết tâm. Thử xem, dù sao tôi cũng chẳng có gì, thử xem cũng không có thai mà. Vì vậy, Vương Cương lấy điện thoại Xiaomi của mình ra, gọi đến số điện thoại liên hệ tuyển dụng. Lúc đầu chỉ mang tâm lý thử xem sao, nhưng khi người phụ trách bộ phận giao đồ ăn của Mây Tour nói rõ điều kiện với hắn ta vẫn vô cùng ngạc nhiên. Đóng đầy đủ 5 loại bảo hiểm, mặc dù mỗi đơn chỉ có 6 tệ nhưng lượng đơn ít nhất cũng gấp 6-7 lần trước đây. Nói cách khác, chỉ cần hắn ta đủ nỗ lực, một tháng kiếm hơn 1 vạn không phải là chuyện khó. Dù sao thì thời gian của hắn ta cũng không đáng giá, chỉ cần có thể kiếm được nhiều tiền thì cứ liều thôi. Vì vậy, hắn ta dốc hết sức, mỗi ngày chỉ ngủ 6 tiếng, liều mạng nhận đơn và giao hàng. Thậm chí cả khi ăn cơm, hắn ta cũng chỉ ăn tạm một chiếc bánh lớn và uống một ngụm nước lọc khi chờ đèn đỏ trên đường. Cuối cùng, đến ngày cuối tháng lĩnh lương. Vương Cương run rẩy nhìn tin nhắn trên điện thoại của mình, thông báo rằng sau nửa tháng làm việc, hắn ta đã nhận được hơn 10.000 đồng tiền lương, hắn ta xúc động đến mức suýt khóc. Trong cuộc đời, lần đầu tiên hắn ta có thu nhập hàng tháng hơn chục ngàn. Và chỉ mới nửa tháng, nếu là cả tháng thì tiền lương không phải là hơn 20 ngàn sao. Vương Cương làm việc rất chăm chỉ, rất nhanh đã được bộ phận đề cử lên làm nhân viên gương mẫu. Sau khi Trương Dịch biết chuyện này, hắn ta cười nói, thưởng cho hắn ta một khoản. Ngoài ra, giao việc này cho Chu Peter, để bộ phận vận hành đưa tin rầm rộ cho tôi, để càng nhiều người biết rằng, làm anh giao đồ ăn ở đây có thể kiếm được tiền. Vâng, nhưng theo anh thì thưởng bao nhiêu tiền là hợp lý? Thưởng 50.000 đồng thì sao? Bây giờ chúng ta vẫn phải lập một chuẩn mực. Dương Kỳ hỏi. Không ổn. Trương Dịch lắc đầu. Vẫn phải làm công tác khích lệ, nhưng nếu hắn ta kiếm được tiền rồi thì sẽ không còn động lực nữa. Vì vậy, tặng hắn ta một chiếc xe điện mới. Phải là loại sang trọng giá chục ngàn một chiếc. Sau này hắn ta đi giao đồ ăn sẽ rất có thể diện. Ngoài ra, tặng hắn ta một bộ đồng phục của Anima. Còn tiền thưởng thì chỉ cần 5.000 đồng là được. Trương Dịch nói với vẻ của một nhà tư bản già. Không phải là hắn ta không muốn chi tiền, mà là với tư cách là một thương nhân đủ tiêu chuẩn, khi thưởng cho nhân viên, cũng phải nghĩ cách giữ chân nhân viên. Một doanh nhân nổi tiếng từng nói, nếu bạn muốn giữ chân những người trẻ tuổi xuất sắc trong công ty của mình thì phải làm thế nào? Vậy thì hãy mua cho hắn ta một đôi giày rất đắt tiền. Khi hắn ta đã trải nghiệm giày cao cấp, hắn ta sẽ không thể chịu đựng được những đôi giày kém chất lượng nữa. Hơn nữa, để phù hợp, hắn ta cũng phải thay quần áo tốt hơn.
để phù hợp với quần áo và giày dép, chất lượng các đồ dùng sinh hoạt khác cũng phải được nâng cao. Lòng ham muốn của hắn ta sẽ ngày càng lớn, sẽ càng khao khát tiền bạc. Như vậy, hắn ta mới có thể liều mạng làm việc. Là ông chủ, điều đáng sợ nhất là nhân viên dưới quyền của mình quá thờ ơ. Dương Kỳ khen ngợi, vẫn làm theo lời Trương Dịch. Vì vậy, trên mạng, chuyện anh giao đồ ăn kiếm được hơn chục ngàn đồng trong nửa tháng đã nhanh chóng trở nên nổi tiếng trên mạng. Cái gì? Giao đồ ăn mà kiếm được nhiều tiền vậy sao? Không thể nào. Tôi tốt nghiệp trường 985, mới đi làm lương chỉ hơn 8.000 một tháng. Hắn ta giao đồ ăn nửa tháng đã kiếm được hơn chục ngàn. Cái này tức chết mất. Tức giận có ích gì, có bản lĩnh thì anh cũng đi giao đồ ăn đi. Có người cười nói, cái này, có người ghen tị, có người hâm mộ. Nhưng ảnh hưởng của việc này là, thực sự có rất nhiều người từ bỏ công việc hiện tại, đến ứng tuyển làm anh giao hàng. Không còn cách nào khác, giao đồ ăn là một công việc hầu như không đòi hỏi bất kỳ kỹ thuật nào, có tay là được. Đây không phải là trước đây, còn phải biết đường, bây giờ đều có hệ thống định vị. Lúc đầu, cũng có một số người mang thái độ thử xem, không biết có phải như lời quảng cáo hay không, có thể kiếm được nhiều tiền như vậy. Nhưng sau khi hỏi thăm, hỏi anh giao đồ ăn đến trước của Mây Tour thì phát hiện đúng là như vậy. Kiếm tiền cũng khá, chỉ là vất vả một chút, mưa gió cũng phải chạy. Nhưng chỉ cần anh chịu được, tiền kiếm chắc chắn nhiều. Có tiền thì mọi chuyện đều dễ giải quyết. Thế giới này không thiếu người chịu khổ, mà thiếu cơ hội kiếm tiền. Vì vậy, ngày càng có nhiều người tham gia vào ngành này. Người tiêu dùng, thương gia, anh giao đồ ăn, ba bên đổ xô vào nền tảng giao đồ ăn Mây Tour này. Đây là một vòng tuần hoàn lành mạnh, số lượng của ba bên thể hiện hình thái tăng trưởng theo cấp số nhân, tương hỗ kích thích nhau phát triển. Dần dần, trên đường phố, số lượng anh giao đồ ăn bắt đầu tăng lên, khách hàng ăn tại nhà hàng ngày càng ít. Còn Trương Dịch cũng không vội thu hồi tiền nhanh như vậy, hắn để Dương Kỳ làm việc, chính là sau khi bồi dưỡng cho người tiêu dùng thói quen gọi đồ ăn ngoài thì bắt đầu tăng giá từng chút một. Phải kiểm soát trong phạm vi họ có thể chấp nhận. Sau đó, lại thu phí niêm yết. Như vậy lấy tiền từ hai đầu, mặc dù mỗi đơn kiếm được không nhiều nhưng tiếng tăm này sớm muộn gì cũng sẽ mở rộng ra toàn quốc, tính theo khối lượng thì sẽ là một khoản thu nhập khổng lồ. Đến khi Mây Tour bắt đầu hoạt động được một tháng thì vấn đề của tập đoàn Vinh Tín mới thực sự bùng nổ. Lúc đầu, nhiều quản lý nhà hàng cũng không để tâm đến chuyện này, dù sao danh tiếng của Vinh Tín ẩm thực vẫn ở đó. Cho dù là khách sạn 5 sao cao cấp hay nhà hàng bình dân, họ đều hoạt động rất tốt. Hơn nữa còn có đội ngũ giao đồ ăn riêng, dù nghĩ thế nào thì Mây Tour cũng không gây ảnh hưởng quá lớn đến họ. Sau đó, doanh thu của nhà hàng ngày càng kém, báo cáo lên tập đoàn, Hàn Vũ Nặc cũng nói với họ rằng đây chỉ là tạm thời. Đợi đến khi Trương Dịch tiêu hết tiền thì người tiêu dùng sẽ quay lại. Nhưng ai mà ngờ, thời gian trôi qua từng ngày, chớp mắt đã một tháng. Người bên Mây Tour không những không giảm mà còn tăng lên từng ngày, ngược lại họ sắp không chịu nổi rồi. Một tháng không có doanh thu kinh doanh, tiền điện nước, tiền thuê nhà và chi phí nhân công đều cao ngất ngưởng. Tính ra, cả tập đoàn Vinh Tín còn lỗ hơn 100 triệu. Không chỉ vậy, do không có doanh thu kinh doanh, các quản lý nhà hàng cũng bày tỏ ý kiến bất mãn của mình. Từ quản lý trở xuống, mọi người không chỉ dựa vào lương cơ bản để kiếm sống, mọi người đều được hưởng hoa hồng. Nhà hàng làm ăn không tốt, họ cũng không kiếm được tiền. Hàn Vũ Nặc không ngờ rằng Trương Dịch, một người ngoài ngành ẩm thực, lại gây ra cho cô ta rắc rối lớn như vậy. Bất đắc dĩ, cô ta chỉ có thể triệu tập cuộc họp cấp cao, triệu tập những người cấp cao của tập đoàn lại, tìm cách giải quyết vấn đề này. Lần này Trương Dịch bên kia mở Mây Tour, rõ ràng là đến để nhắm vào chúng ta. Ai cũng biết, ngành trụ cột của tập đoàn Vinh Tín chính là ẩm thực. Nếu mảng này có vấn đề, chúng ta không thể chịu nổi tổn thất lớn như vậy. Một giám đốc điều hành nhíu mày, nói rất nghiêm túc. Ôi, đây là trả thù, chúng ta muốn giết chết ngành rượu mạnh của họ, họ liền đến động vào ngành ẩm thực của tập đoàn Vinh Tín chúng ta. Oan oan tương báo đến bao giờ? Theo tôi, không bằng hòa giải với họ đi. Cũng có giám đốc điều hành cho rằng đấu tranh như vậy không phải là cách, họ đều là thương nhân, hy vọng kiếm tiền, chứ không phải đấu tranh sống còn. Hàn Vũ Nặc ngồi nghiêm trang trên ghế chủ tịch, lúc này cũng hiếm khi lộ vẻ lo lắng trên mặt. Hòa giải, điều đó hoàn toàn không thể. Em trai ruột của cô ta, người đàn ông duy nhất của nhà họ Hàn, Hàn Xuân Lôi bây giờ chỉ còn là một nửa người đàn ông. Thù hận lớn như vậy, nếu cô ta không thể giúp Hàn Xuân Lôi báo thù, sau này e rằng cô ta còn không vào được cửa nhà. Nghĩ đến người em trai thân yêu của mình, cô ta hít một hơi thật sâu, nhìn về phía Phó Chủ tịch Lý Xuân Minh. Phó Chủ tịch Lý, ông có ý kiến gì? Phó Chủ tịch Lý vẫn luôn đứng về phía cô ta, cũng là lão thành của tập đoàn. Ý kiến của ông cũng có vị trí quan trọng. Lý Xuân Minh liếc nhìn Hàn Vũ Nặc,
chỉ một ánh mắt đã hiểu ý cô ta. Hàn Vũ Nặc không muốn hòa giải. Ông ta nhíu mày, đặt hai tay lên bàn nói, tôi thấy, bây giờ dịch vụ giao đồ ăn của họ mới chỉ hoạt động được 1 tháng. Do tập đoàn Thịnh Thế đầu tư rất nhiều tiền, chắc chắn sẽ có ảnh hưởng đến chúng ta. Còn sau này thì không ai nói trước được, hay là cứ xem xét thêm đi. Thái độ của Lý Xuân Minh có phần mơ hồ, dường như không muốn giúp bên nào. Với tình hình hiện tại, người sáng suốt đều hiểu rằng đàm phán hòa bình chắc chắn là lựa chọn tốt nhất. Nhưng Hàn Vũ Nặc vì một số vấn đề cá nhân, không thể chọn cách cúi đầu trước Trương Dịch. Dầm, Hàn Vũ Nặc thấy Lý Xuân Minh cũng bắt đầu đánh trống lảng, tức giận đập mạnh tay xuống bàn. Hừ, mới vừa xảy ra một chút vấn đề, các người đã chùn bước ở đây rồi sao? Tôi không tin, tập đoàn Vinh Tín chúng ta đã làm ẩm thực ở tỉnh Giang Nam mấy chục năm, vẫn luôn là ông trùm ẩm thực của thành phố Thiên Hải. Tập đoàn Thịnh Thế của hắn chỉ là kẻ ngoài ngành, có thể làm gì chúng ta? Vị giám đốc điều hành đầu tiên đưa ra ý kiến hòa giải có chút không hài lòng, ông ta cũng là một cổ đông. Vì chủ tịch cho rằng chúng ta không nên đàm phán. Vậy làm thế nào để giải quyết tình hình hiện tại? Tập đoàn Thịnh Thế của hắn có khoản vay không thế chấp 300 tỷ từ ngân hàng Hoa Dân, dòng tiền dồi dào. Vì vậy, họ có thể tiếp tục đốt tiền, lỗ vốn để kiếm tiếng. Nhưng chúng ta không có vốn để đốt tiền với họ, không thể tiếp tục bế tắc như vậy được. Vị giám đốc điều hành này là người có tầm nhìn, không ngại phản đối Hàn Vũ Nặc để bảo vệ lợi ích của tập đoàn. Dù sao ông ta cũng là cổ đông, nếu tập đoàn bị thua lỗ thì 1/phần trong số đó là tiền của ông ta. Mọi người nghe vị giám đốc điều hành này nói, không ít người gật đầu, tỏ vẻ tán thành. Nói trắng ra thì chiến tranh thương mại vốn là một mắt xích vô cùng quan trọng. Nếu họ chơi trò đốt tiền với chúng ta, cạnh tranh không lành mạnh thì hiện tại chúng ta không thể chơi lại họ. Bản thân tập đoàn Thịnh Thế đã có tiềm lực tài chính mạnh hơn chúng ta, bây giờ lại có chính quyền thành phố Thiên Hải và ngân hàng Hoa Dân chống lưng, chúng ta không đấu lại được. Một nhóm giám đốc điều hành nói ra quan điểm của mình. Lý Xuân Minh cười ha ha nhìn Hàn Vũ Nặc, nhẹ giọng nói, chủ tịch, tôi cho rằng chuyện này có thể thương lượng. Nhưng nếu cô đã đưa ra quyết định, tôi chắc chắn sẽ đứng về phía cô ta. Hàn Vũ Nặc liếc nhìn Lý Xuân Minh, hừ lạnh một tiếng không vui. Được thôi, tôi Hàn Vũ Nặc tuyệt đối không chịu đầu hàng mà không chiến đấu. Không phải là làm dịch vụ giao đồ ăn và app sao, họ làm được thì chúng ta cũng làm được. Yêu cầu bộ phận kỹ thuật lập tức bắt đầu nghiên cứu phát triển, trong vòng 1 tuần, app của chúng ta phải ra mắt. Hơn nữa, phí giao hàng của chúng ta phải cao hơn họ, mọi thứ phải tốt hơn họ. Ngoài ra, bộ phận vận hành bắt đầu lên kế hoạch hoạt động, phải kéo khách hàng quay lại. Cô ta nghiến răng nghiến lợi, như thể muốn nuốt chửng Trương Dịch. Tôi không tin, mảng ẩm thực này tập đoàn Vinh Tín chúng ta sẽ thua. Tập đoàn Vinh Tín cũng là doanh nghiệp ẩm thực lâu đời của tỉnh Giang Nam, trước sự tấn công của dịch vụ giao đồ ăn của tập đoàn Thịnh Thế, Hàn Vũ Nặc đã nhanh chóng tổ chức phản công. Đầu tiên là nhanh chóng ra mắt app của riêng họ, sau đó lại triển khai các hoạt động mạnh mẽ, mang đến nhiều ưu đãi cho người tiêu dùng. Mục đích là để thu hút những khách hàng đã bị dịch vụ giao đồ ăn kéo đi. Để tri ân đông đảo người tiêu dùng, từ hôm nay nhà hàng mới Vinh Tín sẽ tung ra 3 gói ưu đãi. Gói Bít Tết Wellington chỉ còn 188 đồng, người dùng mới đăng ký thành viên còn được hưởng ưu đãi giảm giá 50% cho đơn hàng đầu tiên. Tin vui, mì bò Vinh Tín để tri ân đông đảo người tiêu dùng, từ hôm nay sẽ triển khai toàn diện ưu đãi giao đồ ăn. Đặt hàng có thể được hưởng ưu đãi giảm giá 20%. Toàn bộ bộ phận ẩm thực của tập đoàn Vinh Tín, các nhà hàng, khách sạn lớn đều đồng loạt triển khai các hoạt động khuyến mãi. Trương Dịch ngoài việc chỉ đạo Dương Kỳ về chiến lược định hướng lớn, mặc dù không tham gia vào các hoạt động kinh doanh cụ thể nhưng cũng rất để tâm. Bởi vì lần này, hắn đã hạ quyết tâm phải đánh sập ngành trụ cột của tập đoàn Vinh Tín. Vì vậy, ngày hôm đó, hắn dẫn theo ba ba đến một trung tâm thương mại rất lớn ở thành phố Thiên Hải để khảo sát. Tập đoàn Vinh Tín có 7 nhà hàng ở đây, hắn và ba ba đi từng nhà hàng một để xem xét, bây giờ toàn bộ cửa hàng đều rất náo nhiệt. Ngoài việc màn hình LED trước cửa phát liên tục các chính sách ưu đãi, còn có một đội tuyên truyền về giao đồ ăn rất sáng tạo. Hơn 10 anh chàng giao đồ ăn tràn đầy năng lượng đẩy những chiếc xe điện mới tinh, đứng trước cửa làm tuyên truyền. Chúng tôi giao đồ ăn mỗi đơn chỉ thu 5 đồng. Mức giá này chắc chắn là thấp nhất thành phố Thiên Hải, mọi người hãy nhanh tay đặt hàng nhé. Hãy tải xuống app ẩm thực Vinh Tín của chúng tôi. Các bạn sẽ được thưởng thức những món ăn ngon nhất với mức giá thấp nhất. Nhân viên trong nhà hàng nhiệt tình tuyên truyền với người tiêu dùng xung quanh. Sau một loạt thao tác của họ, lượng khách hàng trong cửa hàng quả nhiên cũng đông hơn bình thường. Ba ba mặc một bộ quần áo dễ thương, thay đổi phong cách nữ hoàng trong hộp đêm. Trông cô ấy mềm mại dễ thương nhưng không thể che giấu được vóc dáng hào sảng của mình, là một người đẹp chuẩn mực. Cô ấy ôm vai Trương Dịch, mỉm cười hỏi, Trương Dịch, anh muốn vào ăn không? Tập đoàn Vinh Tín chính là kẻ thù không đội trời chung của anh đấy.
Trương Dịch quay đầu lại, mỉm cười véo mũi cô ấy. Sao thế, đói rồi à? Mặc dù anh không ưa tập đoàn Vinh Tín nhưng đồ ăn của họ làm đúng là không tệ, về hương vị thì cũng nổi tiếng. Vị quản lý đang làm tuyên truyền trước cửa nhà hàng nhìn thấy một đôi nam nữ như vậy xuất hiện, mắt lập tức sáng lên. Người đàn ông đẹp trai hào hoa, người phụ nữ ngọt ngào đáng yêu, hai người này có thể nói là trai tài gái sắc, nhan sắc còn cao hơn cả những ngôi sao hạng A trong phim truyền hình. Nếu có thể kéo họ vào dùng bữa thì biết đâu cũng sẽ thu hút được nhiều khách hàng hơn. Vì vậy, cô ấy cười tươi như hoa đi tới, tươi cười nói, hai vị muốn dùng bữa không? Hôm nay cửa hàng chúng tôi có ưu đãi giảm giá 20%. Người dùng mới nếu đăng ký thành viên có thể được giảm giá 50%. Ba mỉm cười nhàn nhạt, nhìn về phía Trương Dịch. Trương Dịch cười gật đầu, được. Vị quản lý vô cùng vui mừng dẫn hai người vào trong nhà hàng, sau đó vào trong chọn một vị trí rất tao nhã. Trương Dịch liếc mắt nhìn, lúc này chưa đến giờ ăn, bên trong lác đác có 5-6 bàn khách, không tính là ít nhưng cũng không nhiều. Xin hỏi hai vị khách muốn ăn gì? Món cá đầu trâu om tiêu của nhà hàng chúng tôi hôm nay có ưu đãi, chỉ cần 88 đồng. Một nhân viên phục vụ đi tới mỉm cười giới thiệu. Trương Dịch ra hiệu cho ba, em thích ăn gì thì cứ gọi. Ba cười khúc khích, quay đầu nói với nhân viên phục vụ, vậy thì mang hết những món ngon của các anh lên đây. Nhân viên phục vụ ngẩn người, sau đó lịch sự cười nói, các món ăn của nhà hàng chúng tôi đều là món Hồ Nam nổi tiếng, hương vị rất ngon. Vậy thì mang hết lên đây. Ba cười nói. Nhân viên phục vụ lại ngẩn người, cây bút trong tay suýt rơi xuống đất. Thế nhưng có tới mấy chục món đấy. Không sao đâu, nếu món ăn quá ít thì chồng yêu của em lại không quen ăn. Ba nháy mắt với Trương Dịch đáp lại bằng nụ cười. Nhân viên phục vụ nuốt nước bọt, cung kính nói, vâng, xin hai vị dùng bữa ngon miệng. Hắn ta rất phấn khích khi đặt hàng, những khách hàng lớn như vậy thật khó gặp. Trương Dịch và ba gọi một bàn đầy ắp các món ăn. Không phải vì họ thực sự đói mà là muốn nếm thử xem hương vị đồ ăn ở đây thế nào. Cơ bản mỗi món chỉ ăn một miếng. Nếm xong, Trương Dịch buông đũa, hỏi ba, em thấy thế nào? Ba ăn một miếng thịt xào nhỏ, chu môi nói, cũng được, khá ngon, lần sau chúng ta đến đây nữa nhé. Trương Dịch cưng chiều xoa đầu cô, nếu em muốn ăn thì anh sẽ đào đầu bếp của nhà hàng này về, chuyên nấu cho em. Ba cười hạnh phúc, anh đối xử với em thật tốt. Nhưng đừng có tiêu tiền lung tung, trong nhà đã có mấy đầu bếp rồi. Trương Dịch nhún vai, vẻ mặt thoải mái nói, không sao, tiền của anh nhiều lắm, tiêu không hết. Nhưng mà, mặc dù nhà hàng của họ làm ăn rất tốt, nhưng với mô hình kinh doanh sai lầm như vậy, nếu muốn cạnh tranh với anh thì chỉ có nước tìm đường chết. Trương Dịch nhìn xung quanh, không gian tao nhã cùng đồ ăn ngon quả thực khiến người ta cảm thấy rất tốt, nhưng chỉ như vậy thôi thì chưa đủ. Ba ăn một miếng bánh trôi rượu, vẻ mặt tò mò nhìn hắn, tại sao lại nói như vậy? Nhìn ba mở to đôi mắt tò mò, vẻ mặt như một đứa trẻ hiếu kỳ, Trương Dịch cười bí ẩn. Nói ra thì hơi phức tạp nhưng em sẽ sớm hiểu thôi. Em cứ xem đi, họ sẽ không thể duy trì được như thế này lâu đâu. Ăn xong một chút đồ, hai người thanh toán rồi rời đi. Nhân viên phục vụ nhìn cả bàn đầy ắp thức ăn, cơ bản chỉ ăn một miếng rồi bỏ đi, không khỏi thầm kêu tiếc. Bên phía tập đoàn Vinh Tín, Hàn Vũ Nặc bắt đầu triển khai chiến lược vận hành mới, đầu tư một lượng lớn tiền, thực hiện ưu đãi và quảng cáo tuyên truyền, mục đích là để đấu với Mây Tour. Theo cô ta thấy, Mây Tour có thể chiếm lĩnh thị trường là vì ưu đãi lớn và mô hình giao đồ ăn tận nơi. Vì vậy cô ta cũng làm theo, đánh không lại thì gia nhập. Với sức ảnh hưởng của thương hiệu lâu đời trăm năm của tập đoàn Vinh Tín, không thể thua một kẻ ngoại đạo được. Nhưng nửa tháng trôi qua, báo cáo doanh số mới ra lại không mấy khả quan. Thật vậy, doanh số và đơn hàng của chúng ta đều tăng một phần, nhưng vẫn chưa đạt đến mức kỳ vọng. Ngược lại, do tự bỏ tiền trợ cấp cho khách hàng và người giao đồ ăn tận nơi, lợi nhuận của chúng ta thậm chí còn thấp hơn tháng trước, tháng này lỗ tổng cộng 180 triệu. Trong khi theo tin tức tiết lộ từ phía tập đoàn Thịnh Thế, tháng này họ chỉ lỗ 50 triệu, nhưng thị phần vẫn tiếp tục mở rộng. Tổng giám đốc bộ phận ẩm thực báo cáo tin tức này trong cuộc họp cấp cao. Tất cả mọi người đều có vẻ mặt nghiêm trọng, Hàn Vũ Nặc cau mày, tay nắm chặt một cây bút máy Parker. Tại sao vậy? Chúng ta cũng đã có rất nhiều ưu đãi, cũng đã giảm chi phí giao đồ ăn tận nơi rồi. Nhưng sao độ chênh lệch với Mây Tour lại lớn vậy? Hàn Vũ Nặc trăm phương cũng không thể lý giải được. Rốt cuộc, khoảng cách ở giữa là gì? Lúc này, Tổng giám đốc bộ phận ẩm thực lên tiếng, sau khi chúng tôi điều tra chi tiết, xét về mọi mặt dữ liệu. Mặc dù sức ảnh hưởng của thương hiệu ẩm thực Vinh Tín của chúng ta rất lớn nhưng lượng đơn đặt hàng giao đồ ăn tận nơi thậm chí còn không bằng các nhà hàng vừa và nhỏ khác. Hơn nữa, lượng tải xuống app của chúng ta hiện thậm chí còn chưa vượt quá 150.000.
Nhưng Mây Tour vì được xây dựng trên app của Taobao nên tự có hàng chục triệu người dùng. Ông hít một hơi thật sâu, nâng gọng kính của mình lên. Nói cách khác, chúng ta đang đơn phương độc mã nhưng các nhà hàng khác đều đoàn kết với nhau. Giám đốc Hàn, không có mấy người vì muốn ăn đồ ăn của tập đoàn Vinh Tín chúng ta mà tải xuống một app. Còn Mây Tour thì cung cấp cho họ hàng nghìn hàng vạn sự lựa chọn, cô thấy cái nào tiện lợi hơn? Một câu nói của Tổng Giám đốc Bộ phận ẩm thực như tiếng sét đánh thức người trong mộng. Hàn Vũ Nặc bừng tỉnh. Nói cho cùng, vẫn là vấn đề lưu lượng. Mây Tour dựa vào nền tảng khổng lồ Taobao, ngay từ đầu đã có sẵn lưu lượng và sức ảnh hưởng. Còn ẩm thực Vinh Tín mặc dù nổi tiếng nhưng không phải là thứ không thể thiếu trong cuộc sống thường ngày của người dân. Nói một cách đơn giản, dân văn phòng ngày nào cũng phải ăn, vậy thì họ có thể lựa chọn nhiều món đa dạng trên Mây Tour. Nhưng sẽ không có ai ngày nào cũng đến ăn đồ của nhà hàng Vinh Tín. Cho dù đồ ăn của cô ta có ngon đến đâu, chi phí giao đồ ăn tận nơi của cô ta có thấp hơn Mây Tour thì sự bất tiện này cũng đủ khiến những người trẻ thời nay vứt cô ta vào thùng rác. Hơn nữa, khách sạn và nhà hàng của ẩm thực Vinh Tín rất nhiều, cũng không phải nhà nào cũng giống như nhà hàng cao cấp mà Trương Dịch đã ăn, có dịch vụ và đồ ăn tốt như vậy. Có nhiều nơi đồ ăn ngon hơn nhà hàng Vinh Tín, dịch vụ tốt hơn nhà hàng Vinh Tín, còn giá cả thì rẻ hơn nhà hàng Vinh Tín. Bây giờ chúng ta không còn cách nào khác, tự mình làm ăn chắc chắn không được, phải gia nhập vào Mây Tour mới được. Một giám đốc cấp cao trầm giọng nói. Hàn Vũ Nặc xoa trán. Mặc dù cô là chủ tịch nhưng không phải một mình cô ta quyết định được mọi việc trong toàn bộ tập đoàn. Bây giờ ẩm thực Vinh Tín đã lỗ 2 tháng liên tiếp, làm tổn hại đến lợi ích của các cổ đông, nếu cô vẫn kiên trì với ý kiến của mình thì rất có thể sẽ bị đẩy xuống. Chỉ là, để ẩm thực Vinh Tín vào Mây Tour. Chẳng phải như vậy là cô ta phải cúi đầu trước Trương Dịch sao? Những lời hùng hồn trước đó sẽ như những cái tát liên tiếp giáng vào mặt cô ta. Ngay cả Phó Chủ tịch Lý Xuân Minh lúc này cũng khuyên, Giám đốc Hàn, bây giờ chúng ta không thể tiếp tục tiêu hao với tập đoàn Thịnh Thế nữa. Họ mất đi Thịnh Thế tử nghiệp, chỉ là đứt một cánh tay. Nhưng nếu ẩm thực Vinh Tín của chúng ta sụp đổ thì chẳng khác nào mất nửa cái mạng. Đúng vậy, không cần thiết phải làm đến mức cá chết lưới rách. Họ không phải chỉ muốn nguồn hàng rượu sao, cho họ là được. Lúc này, một số người bắt đầu phàn nàn. Ôi, nếu ngay từ đầu đồng ý với họ thì mỗi năm có thể dễ dàng kiếm được hàng chục tỷ lợi nhuận. Bây giờ đi đàm phán với họ nữa thì sợ là không dễ dàng như vậy. Biết trước được hôm nay thì ngày xưa đã làm khác. Trong số các cổ đông, một số ý kiến bất mãn bắt đầu được bày tỏ. Dù sao thì số tiền mà tập đoàn mất đi, họ cũng có phần, làm sao có thể vui vẻ được. Hàn Vũ Nặc thấy vậy, đành phải cười gượng, không ngờ tập đoàn Thịnh Thế lại có thủ đoạn như vậy, là tôi đã coi thường họ. Nhưng các vị yên tâm, tôi tin rằng họ cũng sẽ không nỡ từ bỏ dự án quan trọng là Thịnh Thế tử nghiệp. Tổng Giám đốc Quách Hưng, chuyện này giao cho anh đi đàm phán. Nói với người của Mây Tour rằng tập đoàn Vinh Tín chúng ta muốn vào. Cô ta thẳng lưng, cố gắng duy trì phong thái của mình. Ẩm thực Vinh Tín của chúng ta là thương hiệu nổi tiếng ở tỉnh Giang Nam, có thể vào được nền tảng mới nổi của họ thì đối với họ cũng là một chuyện tốt, tôi nghĩ họ cũng rất mong đợi. Trụ sở tập đoàn Thịnh Thế, tổ dự án Taobao. Cùng với việc quy mô của Taobao ngày càng lớn, đã bắt đầu bố trí xong khu vực Giang Nam, hiện đang tích cực phát triển ra toàn quốc. Và nhân viên của tổ dự án Taobao cũng ngày càng đông, hiện tại trên toàn quốc đã vượt quá 1.500 người. Vì vậy tại tòa nhà A của trụ sở tập đoàn Thịnh Thế, hiện tại có 1/3 tầng lầu được phân chia cho Taobao sử dụng. Tổng Giám đốc Dương Kỳ hiện tại mặc dù không phải là Phó Tổng Giám đốc phụ trách nhưng địa vị của hắn ta đã cao hơn cả Phó Tổng Giám đốc của các tổ dự án lâu năm. Sáng hôm nay, Dương Kỳ đang xem tài liệu trên máy tính. Taobao và Mây Tour là hai sự chuẩn bị, đều cần phải tiến hành đồng thời. Taobao ở Giang Nam đã đại thắng, về mặt thị trường trung và thấp cấp, đã bắt đầu đuổi theo doanh số bán hàng của Amazon. Theo tốc độ này, việc họ phản công đã không còn xa nữa. Phải tranh thủ lúc họ chưa có hành động tấn công dữ dội, nhanh chóng mở rộng thị trường của chúng ta. Dương Kỳ nghiêm túc lập kế hoạch chiến lược phát triển trong tương lai. Nhưng hắn ta không hề sợ hãi, ngược lại còn rất phấn khích, có thể giao đấu với ông chủ cũ trước đây. Dù sao đây cũng là địa bàn của Hoa Hạ, họ chiếm được lợi thế địa lý và nhân hòa. Xã hội rất đơn giản, con người mới phức tạp. Tiếng chuông điện thoại đột nhiên vang lên, Dương Kỳ nhìn thoáng qua, trên màn hình hiển thị tên là Quách Hưng, Tổng Giám đốc Bộ phận ẩm thực của tập đoàn Vinh Tín. Mặc dù là đối thủ nhưng dù sao cũng là những nhân vật cấp cao trong giới thương mại, ít nhiều cũng sẽ có chút giao thoa. Lúc này nhìn thấy cái tên này, khóe miệng Dương Kỳ nở một nụ cười như cáo giả. Quả nhiên giống như lời Tổng Giám đốc đã nói, bọn họ không nhịn được nữa rồi. Ngành ẩm thực của tập đoàn Vinh Tín là ngành trụ cột, hiện tại Mây Tour ra mắt, chẳng khác nào đánh trúng vào tử huyệt của họ.
Sau khi đã thử nhiều chiến lược để cứu vãn cục diện nhưng đều vô ích, thỏa hiệp là con đường duy nhất họ có thể lựa chọn. Chỉ là, lúc trước đã cho cơ hội mà không biết nắm bắt, bây giờ còn muốn đàm phán thì làm sao dễ dàng như vậy. Dương Kỳ nhớ đến lời dặn của Trương Dịch 1 tháng trước, cười chờ điện thoại reo hơn 10 tiếng, mới từ từ cầm lên nghe. Alo. Bên kia điện thoại, Quách Hưng, tổng giám đốc bộ phận ẩm thực của tập đoàn Vinh Tín đã đợi đến mức có chút mất kiên nhẫn. Nhưng đến khi điện thoại vừa được kết nối, ông ta lập tức nở nụ cười, ha ha, lâu rồi không gặp, tổng giám đốc Dương. Ồ, thì ra là tổng giám đốc Quách, ôi chao, lâu rồi không gặp, lâu rồi không gặp. Dương Kỳ tỏ vẻ bừng tỉnh, sau đó hỏi, dạo này thế nào, công việc kinh doanh có tốt không? Biểu cảm trên khuôn mặt Quách Hưng lập tức trở nên ghê tởm như thể vừa ăn phải ruồi. Dạo này công việc kinh doanh có tốt không? Tốt cái đầu ông. Tập đoàn Vinh Tín không giống như tập đoàn Thịnh Thế, là một doanh nghiệp niêm yết. Báo cáo tài chính của họ đều được công bố ra bên ngoài, tình hình tài chính căn bản không phải là bí mật. Hơn 1 tháng nay, doanh thu của họ đã giảm xuống dưới mức thắt lưng buộc bụng, mỗi tháng đều lỗ 100-200 triệu. Nhưng ông ta vẫn bình tĩnh, cười ha hả nói với Dương Kỳ, này, bây giờ Tổng Giám đốc Dương, sau khi mây tour của ông ra mắt, việc kinh doanh tại chỗ của chúng tôi thực sự khó khăn. Này, ông nói vậy là sai rồi, ai mà không biết rằng ngành ẩm thực của tập đoàn Vinh Tín của các ông là một tấm biển vàng. Nói rằng việc kinh doanh của các ông khó khăn, ai tin chứ? Dương Kỳ cười nói. Quách Hưng hít một hơi thật sâu, ha ha ha. Mặc dù có chút khó khăn nhưng câu nói thường nói, con rết trăm chân chết mà không cứng. Ngành ẩm thực Vinh Tín của chúng tôi dù sao cũng là thương hiệu lâu năm, việc kinh doanh sẽ không có vấn đề gì lớn. Chỉ là, tôi rất coi trọng dự án mây tour của các ông. Như thế này nhé, đều là tập đoàn của thành phố Thiên Hải. Các ông làm nên dự án mới, chúng tôi cũng phải đến ủng hộ chứ. Dứt khoát, chúng ta cùng làm đi, ngành ẩm thực Vinh Tín của chúng tôi cũng tham gia. Này nhưng chúng ta nói trước nhé, đều là hàng xóm cũ rồi, bên các ông phải giảm giá một chút. Quách Hưng nói thẳng vào vấn đề. Nhưng trong lời nói, không hề có chút thái độ cầu hợp tác nào. Ngược lại còn tỏ ra vẻ tôi đang cho các ông cơ hội, kéo chúng tôi, một thương hiệu lớn vào. Trong mắt Dương Kỳ lóe lên một tia chế giễu. Ha ha, đúng vậy, dù sao thì ngành ẩm thực Vinh Tín của các ông cũng là thương hiệu lâu năm. Nếu như trên mây tour của chúng tôi không có cửa hàng của các ông thì quả thực không thể nói nổi. Như vậy chẳng phải là đưa tiền cho người khác kiếm sao? Ông không biết đâu, bây giờ các thương gia trên nền tảng của chúng tôi kiếm được bao nhiêu. Ôi chao, nếu như các ông đến, các thương gia khác sẽ phải khổ sở. Ý tứ ẩn dụ cũng nói rất rõ ràng, bây giờ mây tour của chúng tôi rất tốt, thiếu ngành ẩm thực Vinh Tín của các ông cũng không thiếu. Quách Hưng khẽ ho một tiếng, ha ha, ông thật biết đùa với chúng tôi. Mọi người vốn dĩ là cạnh tranh công bằng mà. Tôi hiểu, chúng ta đều hợp tác kiếm tiền, các ông có điều kiện gì cứ nêu ra. Mặc dù ông ta nể mặt thương hiệu lâu năm của ngành ẩm thực Vinh Tín, không muốn cúi đầu quá thấp. Nhưng bây giờ tình hình mạnh hơn người, mô hình mây tour này vừa ra mắt đã quá bùng nổ. Nếu họ không tham gia thì người chịu thiệt chỉ có mình họ. Dương Kỳ nghe Quách Hưng bắt đầu mềm mỏng, khóe miệng mới hơi nhếch lên. Biết ngay là mình không làm được, còn giả vờ với tôi làm gì? Ha ha, Tổng Giám đốc Quách nói đúng, chúng ta đều là hàng xóm cũ rồi, có con đường kiếm tiền thì đương nhiên phải cân nhắc đến các ông trước. Ngay lập tức ông ta đổi giọng, chỉ là, này, có một chuyện các ông cũng biết. Bây giờ chúng tôi đều là lỗ vốn để kiếm tiếng, giai đoạn đầu đều đang đốt tiền, căn bản là không kiếm được gì. Ngành ẩm thực Vinh Tín của các ông mà tham gia vào thì chúng tôi sợ là lỗ nhiều hơn. Dù sao thì các ông cũng là thương hiệu lâu năm, cho dù là kinh doanh tại chỗ thì cũng rất đông khách, tôi thấy đừng tham gia vào nữa. À. Quách Hưng nghe vậy thì lập tức sốt ruột. Đừng mà, Tổng Giám đốc Dương, ngành ẩm thực Vinh Tín của chúng tôi tham gia, đối với cả hai bên đều là chuyện tốt. Như thế này nhé, sau khi chúng tôi tham gia, không yêu cầu các ông trợ cấp giai đoạn đầu, chỉ tính phí dịch vụ theo mức bình thường. Nếu như ngành ẩm thực Vinh Tín của chúng tôi được lên kệ trên app của các ông thì việc kinh doanh chắc chắn sẽ rất đông khách. Đến lúc đó các ông cũng có thể kiếm được một khoản lớn. Dương Kỳ nằm dài trên ghế, lười biếng nói, này, thật sự không phải tôi không muốn giúp ông việc này. Thực sự là có lòng mà không có sức, cái gì đó, bên này tôi còn có chút việc phải bận, cứ nói vậy trước nhé. Tắt máy. Quách Hưng vội vàng toát mồ hôi hột, đừng. Tổng Giám đốc Dương, có chuyện gì chúng ta từ từ thương lượng. Nếu như các ông có điều kiện gì về hợp tác thì cứ nêu ra. Rượu vang, đúng, chủ tịch của chúng tôi đã nói. Nguồn hàng rượu vang châu Âu có thể cân nhắc chia cho các ông một phần. Đợi đến khi Quách Hưng nói xong câu này, Dương Kỳ cười nhạt một tiếng, sau đó chuyển lời dặn dò của Trương Dịch cho ông ta. Tổng Giám đốc Quách, chuyện này ông đừng tìm tôi cũng bất lực. Nhưng mà,
tôi có thể nhắc nhở ông một chút. Chuyện này đích thân đến nói chuyện với chủ tịch của chúng tôi, ngài Trương Dịch, có lẽ còn có cơ hội. Nhớ kỹ, chỉ có chủ tịch của các ông, cô Hàn Vũ Nặc đích thân đến nói chuyện, những người khác thì đừng phí công. Tập đoàn Vinh Tín trước đây đã đối xử với tập đoàn Thịnh Thế như thế nào trong mảng kinh doanh rượu vang thì bây giờ Trương Dịch cũng dùng chính thủ đoạn đó để trả lại cho họ. Quách Hưng cũng chẳng còn cách nào, dự án ẩm thực mà ông ta phụ trách doanh thu ngày càng kém. Bây giờ chỉ có một số nhà hàng và khách sạn cao cấp vẫn có thể duy trì lợi nhuận. Còn những nhà hàng trung bình và thấp cấp, vì không có cách thức bán hàng mang về, chỉ phục vụ ăn tại chỗ nên đều đang liên tục thua lỗ. Điểm tàn nhẫn nhất là, để thu hút khách hàng, Mây Tour đã tung ra một lượng lớn phiếu giảm giá ăn uống, trong đó thậm chí còn có phiếu giảm giá ăn tại chỗ. Chỉ cần đặt hàng qua app Mây Tour, khi vào cửa hàng là có thể được giảm giá. Như vậy, ngay cả những khách hàng sẽ chọn ăn tại chỗ cũng bị kéo đi một phần lớn. Bây giờ tập đoàn Vinh Tín không còn lựa chọn nào khác. Mây Tour vì là dự án mới nổi nên ở trong nước không có đối thủ. Tập đoàn Vinh Tín muốn tìm người khác hợp tác cũng không tìm được. Quách Hưng nghe xong điện thoại, cảm thấy lòng mình lạnh đi hơn phân nửa. Ông ta tức giận đập mạnh vào bàn, thầm mắng, Hàn Vũ Nặc này đúng là đàn bà. Làm việc thì chẳng ra gì, phá việc thì giỏi. Tập đoàn Vinh Tín không giống như tập đoàn Thịnh Thế, tầng lớp cao nhất nắm giữ quyền lực tuyệt đối. Hàn Vũ Nặc nắm giữ 30% cổ phần, là cổ đông lớn. Nhưng những người cao cấp khác cũng ít nhiều nắm giữ một số cổ phần. Dù sao thì những người anh em đã theo chồng Hàn Vũ Nặc khởi nghiệp cũng được coi là chia nhau thiên hạ. Đến sau khi Hàn Vũ Nặc lên nắm quyền, lợi dụng nhan sắc và các thủ đoạn khác để kéo bè kéo cánh, cuối cùng cũng ngồi lên được vị trí chủ tịch. Nhưng trên thực tế, năng lực kinh doanh tập đoàn của cô ta chỉ ở mức trung bình. Mặc dù không thể nói là rất kém nhưng cũng không có thành tựu gì to lớn, chỉ có thể coi là giữ vững thành quả. Vì vậy, trong bóng tối, có rất nhiều người không phục cô ta, Quách Hưng là một trong số đó. Mà lần này, vì tranh chấp rượu với tập đoàn Thịnh Thế đã gây ra xung đột lớn, từ đó khiến cho mảng kinh doanh ẩm thực cũng bị ảnh hưởng nặng nề, khiến cho nhiều người bắt đầu nảy sinh tâm lý bất mãn. Dù sao thì ban đầu có thể kiếm được mười mấy tỷ mà không mất gì nhưng cô ta lại vứt bỏ không cần, nhất quyết phải cạnh tranh. Bây giờ thì hay rồi, mất cả chỉ lẫn trải. Người khác không bị chơi chết, ngược lại sự nghiệp của mình sắp đi tong rồi. Quách Hưng nghiêm mặt rời khỏi phòng làm việc của mình, đến phòng chủ tịch tìm Hàn Vũ Nặc. Bây giờ Hàn Vũ Nặc phải giải quyết chuyện này. Bây giờ trong lòng Hàn Vũ Nặc cũng không dễ chịu. Cô ta đang ở trong phòng làm việc gọi điện thoại cho người em trai vẫn đang trong bệnh viện phục hồi chức năng. Chị ơi, chị bao giờ mới giúp em xử lý cái tên Trương Dịch đó vậy? Một ngày hắn ta không chết, một ngày em không vui. Em đã, ô, em không còn là đàn ông nữa rồi. Hàn Xuân Lôi khóc lóc kể lể. Là một hoàng tử ăn chơi của các hộp đêm, hắn ta không thể cảm nhận được sự tuyệt vọng sâu sắc đó. Đặc biệt là khi hắn ta cởi quần ra, sự thương hại và khinh thường sâu sắc của người phụ nữ trên giường có thể đánh gục trái tim của một người đàn ông nhất. Hàn Xuân Lôi thậm chí còn vì chuyện này mà trong một thời gian dài không ngẩng đầu lên được trước mặt anh em. Hàn Vũ Nặc cảm thấy đầu mình ong ong, bây giờ đối phó với Trương Dịch ư? Còn đối phó như thế này ư? Tôi sắp bị hắn ta làm chết rồi. Cô ta xoa xoa lông mày của mình, Tiểu Lôi đừng kích động, chuyện này tôi đang làm đây. Em cứ tập phục hồi cho tốt, đừng nghĩ nhiều chuyện nữa. Cô ta an ủi. Lúc này, cửa phòng làm việc đột nhiên bị đẩy ra ầm một tiếng. Tổng giám đốc Quách, anh không thể vào, chủ tịch đang gọi điện thoại. Cô tránh ra, chuyện này không liên quan đến cô. Tôi muốn tìm chủ tịch Hàn nói chuyện là chuyện ảnh hưởng đến sự tồn vong của tập đoàn. Hàn Vũ Nặc vừa quay đầu lại, đã thấy Quách Hưng xông vào. Thư ký của cô ta vội vàng ngăn cản nhưng căn bản không ngăn được ông ta. Tiểu Lôi, chị cúp máy trước. Chị ơi, chị nhất định phải giúp em dạy dỗ Trương Dịch. Ít nhất cũng phải đánh vỡ hai hòn bi của hắn. Hàn Vũ Nặc cúp điện thoại, vội vàng thu dọn cảm xúc của mình, sau đó nở nụ cười quyến rũ trên mặt. Tổng giám đốc Quách, có chuyện gì mà khiến anh vội vàng như vậy? Cô ta lười biếng ngồi xuống ghế, sau đó bắt chéo đôi chân dài trắng trẻo tròn trịa của mình. Quách Hưng tuy tức giận nhưng sau khi bị ánh sáng trắng này chiếu vào, cũng không nhịn được nuốt nước bọt. Chủ tịch Hàn, tôi đã liên lạc với người phụ trách Mây Tour rồi. Bên đó căn bản không định hợp tác với chúng ta, chuyện đăng ký cũng đã đàm phán đổ vỡ. Hàn Vũ Nặc hơi nhíu mày, nằm trên bàn suy nghĩ một lúc. Quả nhiên là không được sao, Trương Dịch đúng là một người đàn ông không có chút độ lượng nào. Cần gì phải so đo tính toán với tôi như vậy. Mặc dù trong lòng đã sớm dự đoán được chuyện này nhưng khi thực sự xảy ra, Hàn Vũ Nặc vẫn có chút thất vọng. Nói với họ, chuyện rượu vang chúng ta có thể bàn bạc, chẳng phải đó là thứ họ muốn sao. Quách Hưng lắc đầu, chuyện rượu vang tôi đã nói rồi. Nhưng người phụ trách bên đó là Dương Kỳ nói rằng,
chuyện này phải do đích thân cô đến nói chuyện với tổng giám đốc của họ. Trương Dịch, Hàn Vũ Nặc đột nhiên cảm thấy đầu mình hơi đau. Tên này, hóa ra mọi chuyện đều nằm trong tính toán của hắn sao? Cảnh tượng này thật quá quen thuộc. Mới 2 tháng trước, cô ta còn hống hách dùng nguồn hàng rượu vang châu U để uy hiếp, bắt Trương Dịch phải đến cầu xin cô ta. Nhưng chỉ chớp mắt, tình thế đã đảo ngược. Bây giờ thì hay rồi. Nhìn thấy Tao Bao phát triển ngày càng tốt, bây giờ một dự án khác của hắn là Mây Tour cũng lớn mạnh rồi. Như vậy có thể thấy, hướng kinh doanh chính của tập đoàn Thịnh Thế là thương mại điện tử. Còn Thịnh Thế tử nghiệp gì đó, dần dần đã không còn là mảng kinh doanh cốt lõi nữa. Nói cách khác, bây giờ nếu đi đàm phán với họ thì hai bên không còn đứng trên cùng một mặt bằng nữa. Bởi vì trọng lượng của con bài trong tay không cùng một cấp độ. Rầm. Cô ta đập mạnh vào bàn, nghiến răng nghiến lợi nói, chỉ cần mượn nền tảng của họ để làm ăn thôi mà, cũng không chịu đồng ý sao? Ngay cả những quầy hàng ăn sáng ven đường cũng có thể mở cửa hàng trên nền tảng của họ, tại sao lại nhất quyết làm khó chúng ta? Sau khi Vinh Tín ẩm thực lên kệ, sẽ mang lại cho họ lợi nhuận lớn như thế nào? Ngu ngốc, hành động theo cảm tính. Cô ta tức giận chỉ trích. Quách Hưng nghe vậy, không chút khách sáo nhìn Hàn Vũ Nặc nói, hồi đó, người ta cầm cả chục tỷ tiền mặt đến, cầu xin chúng ta nhượng lại kênh nguồn hàng, không phải cô cũng từ chối sao? Hàn Vũ Nặc lập tức bị nghẹn họng. Đúng vậy, hành động của cô ta lúc đó chẳng phải là ngu ngốc và hành động theo cảm tính sao? Cô ta làm mùng 1 thì người ta làm 15, đúng là không có gì để nói. Quách Hưng khô han tay trước ngực, bình tĩnh nói, Chủ tịch Hàn, chuyện này đều do một tay cô gây ra. Cho nên hy vọng cô có thể giải quyết ổn thỏa chuyện này. Nếu không thì sợ là không có cách nào báo cáo với hội đồng quản trị. Trong lòng Hàn Vũ Nặc cũng run lên. Lời nói của Quách Hưng đã có chút ý đe dọa. Nếu vì lý do của cô ta mà khiến Vinh Tín tập đoàn tổn thất nghiêm trọng, vị trí chủ tịch của cô ta rất có thể sẽ bị bãi miễn. Quách Hưng để lại lời nói lạnh lùng rồi quay người rời khỏi phòng làm việc của chủ tịch. Hàn Vũ Nặc một mình ngồi trên chiếc ghế văn phòng rộng lớn, đôi mày nhíu chặt. Phù, cô ta thở dài một hơi, lúc này đột nhiên cảm thấy vô cùng bất lực. Sau khi chồng mất, cô ta một mình chống đỡ cả tập đoàn Vinh Tín khổng lồ. Một người phụ nữ chỉ mới 30 tuổi, phải chịu đựng áp lực mà người ở độ tuổi này không nên chịu. Nhưng cô ta không còn cách nào khác, vì nếu cô ta không đứng ra thì cơ nghiệp mà chồng cô ta gây dựng nên có thể sẽ rơi vào tay người khác. Hơn nữa, cô ta còn có mẹ và em trai cần chăm sóc. Hai người đó đều không phải là dạng vừa, tiêu tiền như nước, cô ta phải nuôi sống họ. Cô ta mở ngăn kéo bên cạnh, lấy ra một điếu thuốc dài dành cho phụ nữ, châm lửa hút. Đợi đến khi hút hết điếu thuốc, cô ta mới lấy hết can đảm, cầm điện thoại tìm đến cái tên khiến cô ta nghiến răng nghiến lợi trong danh bạ. Tên dê sồm. Kiếp này tôi đã tạo nghiệt gì mà gặp phải tên rắc rối như anh vậy. Cô ta nghiến răng mắng thầm một tiếng nhưng vẫn phải gọi điện. Lúc này, cô ta cần tên dê sồm đáng ghét này giúp mình. Điện thoại đổ chuông rất lâu mới được Trương Dịch bắt máy. Alo. Giọng nói lười biếng truyền đến, vẫn mang theo sự ngạo mạn khiến người ta nghiến răng nghiến lợi. Hàn Vũ Nặc hít một hơi thật sâu, vẻ mệt mỏi và lo lắng trên khuôn mặt biến mất, lại trở thành người phụ nữ đẹp nhất giới thương trường, quả phụ quyến rũ Hàn Vũ Nặc. Ha ha, lâu lắm không gặp, Trương Dịch, anh thật là hư quá, người ta muốn hợp tác với anh, sao anh lại từ chối chứ? Ồ, lời này phải nói thế nào đây? Tôi là người chú trọng hòa khí sinh tài nhất. Có thể không hợp với ai nhưng không thể không hợp với tiền. Vậy thì, chuyện nhà hàng của tập đoàn Vinh Tín chúng tôi lên kệ trên Mây Tour. Ha ha, thời thế thay đổi, là cô tuyên chiến trước thì không thể trách tôi được. Giọng điệu của Trương Dịch không chút khách sáo, thậm chí còn có thái độ ép bức người. Hàn Vũ Nặc, người phụ nữ này đã nhiều lần trêu chọc hắn, khiến Trương Dịch đã nghĩ kỹ. Nhất định phải cho cô ta một bài học, để cô ta biết thế nào là sợ. Hàn Vũ Nặc cũng cảm nhận được sự áp bách của Trương Dịch từ giọng điệu của hắn. Cô ta hít một hơi thật sâu, cười nói, đừng nóng giận như vậy chứ. Đã nói rồi, chúng ta chỉ muốn kiếm tiền thôi. Trong chiến tranh thương mại, sử dụng một số thủ đoạn là điều không thể tránh khỏi. Thế này nhé, chỉ cần anh đồng ý cho Vinh Tín ẩm thực lên kệ trên Mây Tour. Vậy thì nguồn hàng ở châu U, tôi đồng ý chia cho anh 3 phần. Lúc này, Trương Dịch đang ở nhà ngoại tình với ba, nằm trên ghế sofa, trong lòng ôm một cô gái ngoan ngoãn 18 tuổi. Nghe thấy điều kiện mà Hàn Vũ Nặc đưa ra, sắc mặt hắn lại đầy vẻ khinh thường. Tôi không biết cô có nghe câu này chưa? Ồ, câu gì? Qua khỏi làng này, sẽ không còn cửa hàng này nữa. Các người đã bỏ lỡ thiện ý mà tôi đưa ra nhưng lại không ngờ rằng đó là cơ hội cuối cùng sao? Trương Dịch cười mỉm nói, sao tôi không đợi tập đoàn Vinh Tín của các người sụp đổ hoàn toàn rồi nuốt chửng các người nhỉ? Như vậy chẳng phải tốt hơn sao? Hàn Vũ Nặc ngồi trong văn phòng ấm áp,
lúc này lại cảm thấy sống lưng lạnh toát. Anh tham vọng quá rồi, tập đoàn Vinh Tín không phải là công ty nhỏ, nào phải anh muốn nuốt là nuốt được. Trương Dịch thản nhiên nói, thời thế thay đổi, đợi đến khi ngành trụ cột của các người xong đời thì còn gì khó nữa. Hơn nữa ánh mắt hắn lóe lên hàn quang, bây giờ tôi thà không kiếm được một xu nào, chỉ cần có thể khiến các người chết là đủ rồi. Lời nói tàn nhẫn như vậy khiến Hàn Vũ Nặc cảm thấy như mình đang ở trong hang băng giá lạnh của mùa đông giá rét. Anh điên rồi sao? Cuối cùng cô ta không nhịn được nữa, tức giận hét lớn. Đừng tưởng rằng bề dày nhiều năm của tập đoàn Vinh Tín chỉ là cái vỏ rỗng. Nếu muốn đánh sập chúng tôi, các người cũng sẽ không dễ chịu đâu. Đừng đến lúc đó lại cùng nhau chết chùm, anh có hài lòng không? Ha ha ha. Trương Dịch nghe thấy tiếng hét tức giận của Hàn Vũ Nặc, liền cười lớn. Hàn Vũ Nặc à, Hàn Vũ Nặc, cô tự đánh giá mình quá cao rồi. Cùng nhau chết chùm, cô có tư cách đó sao? Tập đoàn Thịnh Thế là của tôi muốn làm gì thì làm. Cho nên chỉ cần tôi muốn, trực tiếp chặt đứt Thịnh Thế Tử nghiệp chỉ là chuyện trong một câu nói. Nhưng cô còn ngồi được bao lâu nữa, đây mới là vấn đề lớn nhất. Cố lên nhé, tôi chờ xem vở kịch hay của các người. Nói xong, Trương Dịch trực tiếp cúp điện thoại, không định tiếp tục nói chuyện với Hàn Vũ Nặc nữa. Nói chuyện, còn có gì để nói nữa. Kế hoạch ban đầu của Hàn Vũ Nặc là trực tiếp đánh sập Thịnh Thế Tử nghiệp, từ đó khiến tập đoàn Thịnh Thế bị thương nặng. Trương Dịch chỉ là lấy mắt trả mắt lấy răng trả răng, để người phụ nữ tự phụ này hiểu được hành vi của cô ta ngây thơ đến mức nào. Hàn Vũ Nặc nghe thấy tiếng tút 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 bận máy trong điện thoại, không nhịn được nghiến chặt răng bạc, dùng sức nắm chặt điện thoại. Tôi muốn các người chết. Khi Trương Dịch nói câu này, cô ta cảm thấy tim mình như muốn ngừng đập. Người đàn ông này thật điên rồi, tuyệt đối không phải đang đùa với cô ta. Hắn ta thực sự muốn liều mạng với tôi sao? Hàn Vũ Nặc ôm đầu, trong mắt mở to. Cho đến lúc này, cô ta mới cảm nhận được nỗi sợ hãi khi mất đi Giang Sơn. Cô ta đã chọc vào người không nên chọc, năng lực của Trương Dịch này khủng khiếp hơn vô số lần so với những gì cô ta tưởng tượng. Một khi ngành ẩm thực Vinh Tín sụp đổ, cô ta chắc chắn sẽ bị các cổ đông bất mãn liên thủ đẩy xuống. Không được, tôi phải giữ được vị trí chủ tịch tập đoàn Vinh Tín. Chỉ có cái này không thể để cho người khác. Phải nghĩ cách giải quyết tình hình khó khăn hiện tại. Cô ta như phát điên mở máy tính, xem các phương án kinh doanh trong máy tính. Lại tìm một lượt danh bạ điện thoại của mình, muốn xem ai có thể giúp cô ta cứu vãn tình thế. Trần Tử Hàng, hắn ta là ông trùm ngành ẩm thực ở Giang Nam. Nhất định có cách, cái gì? Hắn ta cũng vào mây tour rồi sao? Anh Lục Khải, không được, hắn ta là cá mập tài chính. Nếu hợp tác với hắn ta, e rằng ngay cả tập đoàn Vinh Tín cũng sẽ bị nuốt chửng. Hàn Vũ Nặc lục tung bàn làm việc của mình, muốn nhanh chóng tìm ra cách để chống lại thủ đoạn của Trương Dịch. Trương Dịch nói đúng. Tập đoàn Vinh Tín có gia sản lớn, có lẽ có thể chịu đựng được đòn đánh nặng nề lần này mà sống sót. Nhưng cô ta, Hàn Vũ Nặc chắc chắn sẽ xong đời. Sau khi mất đi vị trí chủ tịch, cô ta sẽ hoàn toàn mất quyền kiểm soát đối với tập đoàn. Một người phụ nữ yếu đuối, dù có nắm trong tay cổ phần, cũng khó tránh khỏi bị người khác đùa giỡn trong lòng bàn tay. Mất đi quyền lực, cô ta sẽ chẳng là gì cả. Tôi sẽ không thỏa hiệp như vậy, nhất định có cách để ngành ẩm thực Vinh Tín hồi sinh. Hàn Vũ Nặc không muốn từ bỏ hy vọng cuối cùng, bắt đầu điên cuồng nghĩ cách. Nhưng vấn đề ở đây là, cô ta đã làm trong ngành ẩm thực truyền thống mấy chục năm, rất hiểu lĩnh vực này. Nếu có cách kiếm tiền hơn, cô ta đã dùng từ lâu rồi sao? Bây giờ muốn phá vỡ cuộc tấn công chéo ngành của Trương Dịch cũng không phải là chuyện có thể giải quyết nhanh chóng. Chỉ là, cô ta còn thời gian sao? Trương Dịch buông điện thoại trong tay, tiếp tục ôm Bạch Bạch xem tivi. Thỉnh thoảng lúc rảnh rỗi hắn sẽ đến đây. Biệt thự rất lớn, Bạch Bạch ở bên cạnh làm một phòng nhạc rất lớn, bên trong bày đủ loại nhạc cụ. Thậm chí Trương Dịch còn bỏ ra hơn 10 triệu, làm cho cô một phòng thu âm rất cao cấp. Cho nên mỗi lần đến đây, Bạch Bạch đều sẽ đàn hát cho hắn nghe bài hát của mình. Cũng sẽ nhảy cho hắn xem một điệu nhảy mới học. Nhưng bởi vì điệu nhảy cô nhảy đều là những điệu nhảy nóng bỏng gợi cảm, cho nên mỗi lần nhảy được một nửa, người đã bị Trương Dịch ôm đi, vì sự nghiệp nâng cao tỷ lệ sinh của Tổ quốc mà góp sức rồi. Bạch Bạch trong lòng Trương Dịch, đối với Hàn Vũ Nặc kia có chút tò mò. Dù sao thì đó cũng là nữ cường nhân trong truyền thuyết, hơn nữa, tiếng tăm về cô ta thường đều mang theo màu sắc đào hoa. Không có cách nào, cô ta quá đẹp, lại còn mang theo thuộc tính thiếu phụ, người vợ. Cho nên một thời gian từng có sức hút rất lớn đối với đàn ông ở tỉnh Giang Nam. Thậm chí trên mạng, rất nhiều cư dân mạng còn lén viết rất nhiều chuyện về cô ta, để trút bỏ dục vọng trong lòng mình. Trương Dịch, anh đối xử với Hàn Vũ Nặc kia như vậy, có phải là có ý gì với cô ta không? Bạch Bạch cười hỏi. Trương Dịch nhướng mày, nhớ đến thân hình nóng bỏng và khuôn mặt quyến rũ của Hàn Vũ Nặc,
lập tức có cảm giác. Thỉnh thoảng anh cũng muốn thử thú vui của Tào Tháo. Bạch Bạch bĩu môi, dùng ngón tay vẽ vòng tròn trên ngực hắn, sao thế, chẳng lẽ anh không thích người trẻ tuổi sao? Thì cũng không phải, các cô mỗi người một vẻ, đều có phong vị riêng. Nhưng mà, bây giờ anh làm tất cả những điều này không phải là để có được cô ta, dù sao thì anh cũng không rảnh đến thế. Ngành công nghiệp giao đồ ăn, anh đã sớm muốn làm rồi. Bất kể cô ta Hàn Vũ Nặc có đến làm yêu tinh hay không, kế hoạch đều sẽ tiến hành. Chỉ là tiện thể dọn dẹp cô ta một chút thôi. Bạch Bạch tò mò chớp chớp mắt, sau đó cười một cách không tin. Đừng có lừa em, nhìn anh lúc trò chuyện với cô ta, vẻ mặt phấn khích thế kia, còn giả vờ. Khụ khụ khụ, đó là sự phấn khích sảng khoái. Trương Dịch nghiêm mặt nói. Người phụ nữ này kiêu ngạo ngang ngược, không coi ai ra gì. Tự cho là mình có chút nhan sắc thì không để anh vào mắt. Tất nhiên anh phải dạy dỗ cô ta một bài học rồi. Trương Dịch nói, trên mặt lại hiện lên nụ cười tà ác. Loại phụ nữ ngày thường luôn tỏ ra thái độ cao cao tại thượng, khiến người ta muốn dẫm cô ta dưới chân, sau đó nhìn cô ta vẻ mặt xấu hổ, còn phải khuất phục dưới quần bò của anh. Bạch Bạch nghe xong, trong mắt tràn đầy ý cười. Hi hi hi, anh thật xấu xa, em thích lắm. Nếu đổi lại là người phụ nữ khác, nghe được suy nghĩ đen tối như vậy của Trương Dịch, có lẽ sẽ chỉ trích tư tưởng của hắn biến thái. Nhưng Bạch Bạch thì khác, bất kể Trương Dịch thế nào, trong mắt cô đều rất ưu tú. Cộng thêm sự ngây thơ của cô gái 18 tuổi, khiến Trương Dịch ở trước mặt cô luôn có thể tùy ý làm bậy. Ngành công nghiệp giao đồ ăn đang rất sôi động, Trương Dịch vẫn ung dung tự tại chờ xem kịch hay. Ngay từ khi mây tour mọi nhà ra mắt, hắn đã biết Hàn Vũ Nặc chắc chắn xong đời rồi. Bởi vì xét theo tốc độ phát triển thương mại hiện tại của Trung Quốc, căn bản không có bất kỳ năng lực nào có thể ngăn cản hắn dùng thủ đoạn vận hành hạ cấp đánh bại đối thủ. Trong tập đoàn Vinh Tín, vấn đề của ngành công nghiệp trụ cột là bộ phận ẩm thực đang nhanh chóng lan rộng. Đầu tiên là tầng lớp cao cấp từ lâu đã bất mãn với hành vi trả thù bốc đồng của Hàn Vũ Nặc, lúc này đã hoàn toàn bùng nổ. Bỏ qua hơn 10 tỷ tệ bạc trắng không kiếm, nhất định phải liều mạng với người ta. Kết quả bây giờ thì sao, tự mình chơi đến mức không thoát ra được rồi chứ. Mâu thuẫn giữa những người ở tầng lớp cao căn bản không thể che giấu được, trong tập đoàn hầu như không có bí mật gì. Bất kỳ lời phàn nàn nào của lãnh đạo cũng sẽ thông qua từng tầng từng lớp truyền ra ngoài, cuối cùng biến thành trò vui của toàn thể nhân viên. Chỉ có điều đối với nhân viên của Vinh Tín ẩm thực, tâm trạng buồn bã này cũng đi kèm với việc tiền thưởng bị cắt giảm mạnh, cuối cùng thống nhất biến thành sự bất mãn đối với việc tầng lớp cao của tập đoàn không hành động. Tôi điên mất thôi, vừa mới sinh 2 đứa con, bây giờ không có tiền nuôi, tôi không muốn nữa. Hả? Không phải chứ, tôi nhớ anh vừa mua nhà ở Đông Hoàn mà. Thật không biết cấp trên nghĩ thế nào, người ta làm giao đồ ăn đều kiếm tiền như điên. Chúng ta lại cứ không tin, bây giờ ngay cả cửa hàng vợ chồng bên cạnh cũng làm ăn tốt hơn chúng ta. Chết tiệt. Anh biết gì chứ, tôi nghe nói, mọi chuyện bắt đầu là do chủ tịch của chúng ta muốn cạch mặt với tập đoàn Thịnh Thế. Lúc đầu người ta muốn đưa hơn 10 tỷ đồng cho tập đoàn của chúng ta, cầu xin một con đường sống nhưng lại bị chủ tịch từ chối. Bây giờ, ha ha ha, báo ứng đến nhanh quá phải không? Hả? Không phải chứ. Ôi, thật khiến tôi thất vọng. Chủ tịch vốn là nữ thần trong lòng tôi. Nhưng bây giờ xem ra, phụ nữ rốt cuộc vẫn là phụ nữ. Nuôi chồng dạy con thì không sao nhưng độc lập gánh vác thì không được. Này, dám chế giễu phụ nữ à? Tin tôi đấm vỡ mồm anh không? Tô Minh Ngọc của tập đoàn Thịnh Thế làm rất tốt mà. Gì? Tô Minh Ngọc cũng là vì có một người đàn ông bí ẩn chống lưng, nếu không thì làm sao có được ngày hôm nay.